were struggling so much against DRX. When DRX shut this down, this double duelist idea, it was because they couldn't really contest enough on the defense side. So there's got to be a different idea here, maybe some kind of anti-strat coming out from the mind of Sadak. Maybe just some heroics. Maybe just some heroics. Weapons aren't good. Loud force to try and take some unfavorable fights. Alfia is on one right now. Unfavorable fights. Alfia is on wall. He's Aslas. Very injured. Alfia is very close to his ultimate too. It's another big thing to keep track of when you're watching Fnatic on this map, and frankly any map. Bit of sound bait, draws 3 players to A. Nicely done. But yeah, keep a track of those ultimates. You heard the desk talking about it too. But they are very good at being able to fight for space. It's Leo who's trying to sell this one. He's dragged them all towards him. A lightning rod. Anh mới reset chim ơi, anh cứ bị rách hoài à. Ủa sao YouTube của anh nó trắng bóc vậy? Tại sao chỉnh nó thành màu đen ra? À, Nighttime á. Only a stinger, right? So it's not like it's a major weapon for 2ECU. Tại sao chỉnh nó thành Nighttime ta? Đụng á, cái tông của nó màu trắng khó chịu quá. Should be easy clean up here for Fnatic. But they're going to try and keep as many players alive as possible. They've got 2 Bulldogs and a Vandal to hold off into the next. I think another big thing here, though, Brent, to keep track of for the people at home is that it's not just about them picking the ult orbs up. Oh, hello, 2Es. Có em ơi. I get a bit of confidence back, why not? Yeah, ok. That's decent. It also takes Thôi em ơi, mấy thằng lao ngu này làm gì còn bài nữa. Hôm bữa bắn với DRX là dùng đồ má tất cả công lực luôn rồi đó. Bú tí mẹ xong rồi còn chơi dubbing đồ má ra cắn tackle bell vô mới bắn được vậy đó. Giờ thì làm lộn gì mà chơi được nữa. Giờ lộ rõ bản chất rồi. If you're going into a rank game and you see, oh, there's a Killjoy ult, or oh, there's a Primo, normally you have a good idea of what the opponent's going to do with that. Against Fnatic, they have so many unique ideas. You saw it in the pre-show, the desk showing you the C's into. Em biết bây giờ trong đầu SH đang nói gì không? Hả? Em biết trong đầu SH đang nói gì không? Nó nói tiếng Brazil nhưng mà anh sẽ dịch cho em tiếng Việt. Đủ má nó mấy thằng lòng mà nó tính thì bắt bài ghê quá. Thua. Nói vậy luôn á. Dịch ra cho em biết vậy luôn. Even weaponry. Loud who look to try and fight back. They have the guns, but do they have this idea? Look at this, creeping. On the north side, a drop, that's Fnatic. Sees over the top, latches down. Caught catching these players! Wow. Durka, fast engagement. Dives forwards, taking point. Low enough still, now you see the orbital strike, and what is that? Kawazin, the absolute difference maker. A triple. When he really should have got nothing. Spike in the hands of Chronicle, looks to make a play, pushing into the spawn. Loud doing the most, no way, not a chance in hell. Leo, he can't be doing this. And indeed he doesn't, but listen. God, he made it precarious. Man. Thấy ghê chưa? Đồ má. Thấy chưa? Leo bắn vãi lùn. Giờ cứ dẫn mặt cho Leo nha. Đồ má Leo bắn hơi bị vơi ghê đó. Whenever I watch Kawazin here on Fracture, it seems like he gets 3Ks constantly. This map is certainly going to be a battle between the 2 IGLs in terms of game plans, but there are plenty of opportunities for individuals to make their mark. And Loud look like they want to try and push out Dish. This is removing one of those ult orbs, clearing one side of the map, giving them some useful information. And Loud are now going to realize there's probably people under tunnel or pivoting into B. Yep, it's the re-clear through Arcade because they anticipate this. The lockdown play in tunnel. Do they go to break it? Looks like they're just giving up the site. The entirety of Loud are grouped up here on the north side. And the Nano Swarm there to defend it as well. Still. A little bit bloodied there, Boaster looking for the right angle, and here is the go button. Rolling Thunder cuts across, but hay quá, cái này của Ducky đồ má xóa hết mọi thứ luôn. Durka push back away from the nade. Boaster's got his ult online. How does he want to use it? Right here, right now. Hay. Trời Booster. Stinger as well. Let's it right. The beast.
Left into the 2v3. Loud. Blam. Buster. Place. They know nobody's pushing, but waves of this. Thôi ông này thì lết cái con cặc. Gỡ cái gì? Có cái cô chắc gỡ được á. Ấy. Nãy sao không chịu đăng nhập vô lấy cái cô luôn gỡ. His compatriot. 3-1 Fnatic taking this lead. It is very difficult to beat Fnatic when they have ults online. The game plans are just immaculate with it. And over the course of this whole tournament, I have been mightily impressed with Boaster. The addition of Leo and Chronicle seems to have freed up the IGL to not have to macro as much, to think more about his own game. And Boaster's decision-making, ultimate usage, and fragging has all gone up as a result. I'm constantly impressed. A play like that where he uses his ult, swings around, grabs another. He wants this trophy. You can see it in the way that he plays. He can tell the time is nigh. He has the best opportunity he's ever had. Never been closer than this, without the exception of that first LAN event. And listen, he didn't get a map then, so this is already closer. Starting off much better. Spike stuck. Second guessing Má bắn đệt mẹ má Buster trái vãi luôn. Coi kìa, coi Đức Kỳ bắn ra đụng má Impact to vậy. Đụng chết cái gì cũng làm được hết. Má. Loud would love to try and keep the economy in check, but it comes. Ba làm lộn vậy ta. Louder will look to try and fight this one. Trời dẻo. Ôi trời nó dẻo, trời dẻo dữ. Ai mà như ông Sinet. Má chơi con Ray làm cái tim trầm cảm luôn mà. What the fuck. Sinet có đang coi sim nhớ để ý coi anh Đức Kỳ chơi nha. À quên, Sinet đang coi trực tiếp luôn mà. Má nó dẻo điên. Sure, Loud have players that are close as well and have some big ults online, but as the attacking team, Fnatic are normally going to be able to take command of the round early and impose their game plan. Ngập rồi, phải tham ao á, ngập rồi. You know, breach ult into spawn or Sadak doing something crazy with that. Fnatic at the end of this timeout called by their opponents are going to be able to concoct a strategy that revolves around Durka taking space with a showstopper, maybe Leo's ult combined, Chronicle for a post plant. There are just infinite varieties of things that Boaster can cook up here, and he's been given even more time to do it now with this Loud timeout. We're looking right now at a very off-balance Loud. Off kilter, looking to regain that balance any way or form. That's what the timeout's for, but it's just so difficult. Just to reiterate what you were talking about, Josh, listen, Fnatic, there's no one who does it quite like them so far at this lock-in event, at this lock-in tournament. When it comes to coming up with those cheeky ideas, anything to just throw off your opponent. And isn't it absurd that this team has only been playing together for the last 2 months? It is. They look insane. They played some show matches and stuff over the course of December, but after talking to Mini, their coach, they weren't even practicing seriously for those. They were just turning up and playing them because, yeah, it was just a bit of fun in Japan, why not? Yeah. Oh, they are looking like they want some more fun in Japan in a couple months' time. You saw the flash of the trophy there. This team is on a warpath, and Loud stand in their way. Many more maps potentially to be played in this series, but Fnatic are in command currently. Oh, here we go. Không được em ơi, khán giả đang cố gắng gọi xe tới á em. Bây giờ đang có người đang ship gấp 5 bình oxy tới á, mà đang kẹt xe quá. Team Loud bây giờ đang thở không nổi rồi. Guesses incorrectly. Less to the re-swing. Narrowly escaping, but he is being threatened, but the crosshair placement is immaculate. Leono, how does he do it? Má liều bắn vãi lồn. Potential made manifest. The backside of Horse there still despite. Má liều bắn vãi lồn luôn á. Like a little gift from Wingman, isn't it? Dropped into the laps of Loud. Theo luôn. And a pretty big breakdown in terms of the coordination there from Fnatic. Had a long time to talk about how the ults were working, but Alpha was not tight enough to Durka. What is this with 50 seconds left? Calling the long rotate. Ồ má hay nha, pha này hay nha. Pha này hay nha, pha này hay nha. Pha này ok á, pha này ok á. Tui is just watching for it. He knows there is a slim chance this play has been made. I believe the turret might spot them as well as they come round. Biết rồi, phải biết rồi. Tui is ready.
Does he expect a second? Mày! Leo jiggle of the movement. Once more left. He needs the ace. So much to do. Spammable. Less in that position. Shot not found. Oh my goodness! And it's down to this. Time pressure is there. Nightfall. No more sound cues. Top of the plant. Leo, he's struggling and he just can't. Trời ơi, đặt bom đi! Aspas steps up. And he finishes it. I cannot believe that. Trời ơi, phải nói đặt bom là win rồi. I thought Leo had that. So much damage done to Aspas. In some sense, the Trời ơi, tham quá. away with it. Má bắn cái pha hay thiệt là hay luôn á. To start things out. And then all of that damage done while Aspas was up a drop. Literally one. Trời ơi, tham thế. A single bullet. They would have done it. But Aspas stands strong and delivers when his team needs him. That's what I mean by being the difference maker, by making a statement. Oh. Being an example. Oh no. Is it Loud who want to take the fight? It is indeed. Rocket went flying. Sadak will pay for it though. 1 for 1 at that. Aspas still. Sloppy from Fnatic. Ulting Leo. Đó là nó bị ăn cái ulti rồi mà Minh. Thằng H3 dính ulti là chắc chắn là chỉ còn 1 máu thôi. Pha đó không bao giờ nó dám nhảy xuống. Sao mà không đủ 10 giây mà em? Hạt 10 giây mà. Thằng Leo ra giết luôn. Thằng Leo ra giết luôn. Tại vì nó biết là 1 máu tính ra nó bớt, nó cầm chuột phải, nó cầm cây classic nó tính bớt chết luôn. Chứ không phải gì hết. Down and out. Post has worked himself into a very advanced position. Smoke found. Thăm Minh rồi, lỗi Thăm Minh rồi. He doesn't wait it out. Punished nevertheless for it. Still. Rough timing. Advanced crossfire. Leo making sure nobody can find him from behind, but it's Loud who are converging onto this position. 4 players, and look at it. It's meticulous. No gap left on. Stand still. Resend away. And just like that. Bắn đủ má như một nhà vô địch luôn. Bắn như một nhà vô địch luôn. Ok. Địch mẹ. Sit down. Sit down luôn. Bắn hết nổi rồi. Đâu có bắn vậy là phải vô địch thôi em. Any round is winnable. The plant out in the open is awesome there. Just perfect territory for them to set up crossfires. The look on Sadak's face says it all. Yep. Mini's not needed in some of these rounds. Tụi em có biết cái nào đó huấn luyện viên của team và nó thích ghi gì lên trên cái dây giấy không? Ghi lên là mấy thằng lao gà phải luôn. These Fnatic players over and over again. Loud can't catch a break. Molly at the feet, anchoring hard onto the site. Despite the pistols, looks like they're able to get that kill. Rifle drop down, knives, Aspas, quick reactions. Meets his foe, the opposition that is Boaster. Lockdown's being used here. This has to be pushed. Loud know it. They move forwards, looking to try and fight this one. Right round the side! And it gives it the perfect angle. Chronicle. How does he remain calm in these situations? 2 years, weak, out of his life. Quá hay luôn. Spike reclaimed though, 50 seconds still left to work with in the round. Do they want to slow it down or do they want to take it? Looks like the plant will start to go. Ok. And that spacing is not good. Đặt quả bom ẩu thế. Althea trying to play directly on top of the body. And come and see. Đặt quả bom ẩu thế. 4 in the round, a thrifty as well. It's all of the new players to the grand final, isn't it, Brent? They all are desperate to write their own story and add a new page to the history of both of these teams. Loud are going to be pleased. Momentum was shifting in this map, the scales tipping in the favor of Fnatic, but they respond, now just 2 away from that even scoreline. Fast again. That's the play. Alpha trận này bắn Tham Minh vị trí lỗi nhiều quá. Alpha trận này bắn hơi kỳ. We're going to be spotting this one. It's a battle on multiple fronts still. Oh, the timing, and Aspas doesn't let it rip there, but will catch it. Ui đen. Away gets away with it, and indeed he does not. But look at this, Fnatic. Fast to try and bail him out. They don't expect the backstabber 2 years.
Flash in the face of Leo. Reaction's not there to dodge it. Hay. Win được. Boaster's made it winnable with that kill. He knows where the last two players are. Spike down, obviously. Mất từ A về luôn. Mất từ A về luôn. Threaten misdirection in Ok. a lot of different Đi ways. này sao win? Does he still want to take this? Khó vãi lộn. Spike dropped down. It should be favoured for Loud. Kawazine and Điều này bắn được đâu. Am đầu sao bắn? Against the man who's had his eyes set on that long-term goal. Ai. Open yourself up. And Ui. Kawazine, there's no reswing. There's no readjustment. Ồ, na trai. Kawazine, always the closer. Na trai. Great recovery in this map, isn't it, from Loud? 3 of the last 4 rounds going their way has brought things almost level. Definitely some shakiness in Fnatic's play. Đúng rồi. UT cũng được. Nhưng mà nếu mà là anh á, anh sẽ không UT ngay quả bơm, tại vì chả có thằng nào mà đứng kê trái bơm mà đứng ngay trái bơm cả. Em hiểu không? Thường là sẽ UT cái chỗ khác để mình lấy chỗ đặt bơm á. Thôi kệ, nhưng mà pha đó cũng khó cũng khó thiệt. I was saying that I was looking towards Aspas and Sadak to really step up in this double duelist role and show the rest of the squad how it's done. But Kawazine, he hasn't been to a grand finals before, but he's got that LAN experience from his time on NIP. 17-year-old player showed incredible promise when he played at previous. Trận này ca gì bắn gì anh biết phải gì nè, anh biết tụi em đăng ký giải, đăng ký bắn SEA Games rồi kìa, mà không biết có được chọn không nữa. The most veteran presence in Brazilian Valorant. Yeah, the right-hand man of Sadak. And I think Kawazine's brought his own spin to the role. He hasn't just filled the shoes directly. He's been playing Sky and Breach, fragging and supporting, I think, in equal measures. And you're seeing it demonstrated here on Fracture. He's helped them out in so many moments. I think you're right. He's still got that same flair where it feels like he can be that safe pair of hands, but he's willing to get active in a lot of spots. Sometimes you need that, somebody to fight dirty. Throw a bit of a curveball at them, why not? Take a swing in a fight. Loud steadily regaining their footing. And Loud have been fighting aggressively for an area of the map at least. Pushing dish, pushing tree, making things easier for them on defense. Fnatic haven't been great at stopping that so far, but they've thrived in the chaos. The goal for them now to try and play into this. Prowler. Bắn hụt. A bit of a miss. Bắn hụt cái ma xui chưa? Really put a stopper to that one still. Satchel up to the high ground now. How does he manage that? UT vô. Rattle off the shot. Ôi đủ má, đi này về luôn mà, ghê. This is a call to be made. Look at this from Fnatic. 3 of them grouped up in this one. Rồi đồ má hay. I correct myself, leading for that late lurker of Alpha here. Hay quá. Má Leo bắn lỗi ấy, phải đó Leo bắn lỗi ấy. Lộn sớm quá. Lô tiện bắn nhá viên đầu má bị lỗi á. Biết rồi, tụi nó biết rồi. Looking to see if they can really start to drive a wedge between the rest of them. Still they contain. Kawazine so disciplined. One kill, backs away, doesn't give away. Đất kia nghe rồi, đất kia nghe rồi, đất kia nghe rồi, đất kia nghe rồi. Phải nghe được á, đất kia phải nghi được á. Ôi rồi, Alpha chết luôn mà. Can Durka make magic? It doesn't look like he's aware. Ôi đen vãi. Nó trai. What can Boaster do? 4 players meeting them. It would have to be a monumental play. Blinded up though, spam at the box, right to his back. Nó trai. And the man's. Đồng đội chết lẻ nhiều quá. Đội chết lẻ nhiều quá. Thở dữ vậy em. Lấy oxy cho em gái team Loud nè, thở quá alo. That round it felt chaotic because of the decisions that Boaster had gone for and pathing Fnatic through spawn, but actually the responses from Loud were really good. 2E's adjusted to it perfectly. The rest of the Loud players coming through. Thở là do đồ má gào quá. Gào cho to vô chi rồi ngồi thở. They dealt with that chaotic round very nicely. Hiểu luôn á. They have come back into Fracture, looking super strong here on their defense side, making nice adjustments after the DRX game. Quite sublime. 5-5. 2 more rounds, 2 more opportunities.
to gain that narrow lead. Boombot in the corner, poster. Dodging, weaving, seeing if he can avoid it, but he did end up having to break it. Durka has his ult online. It's Durka and Chronicle over at Dish with 2 ults to work with. And how will this fight get taken? I mean, I think Loud just have to give the site here, right? You can play back in. I don't really think you want to be using 2Easy's ult to deny the plant. Đồ má. Sailed across the map. No kills found those. Chọc sâu quá. Down quite low. Plant now. Orbital strike and the stun. Chronicle. Goodness gracious me, man. B hopping away. Survives for now. Now the Rolling Thunder, and it's a collapse. Fnatic want to fight. They don't want to make this easy. Taking back their space. Nightfall online, and Plant will go down. Not too many problems. Molly missing. Hay quá, Amazon tỉnh quá. Amazon làm gì vậy? Có xe mà. Consistent. And where is the layers? Where is the play? 2Easy holds it down, defending the lockdown to his dying breath, but he will not fall. Left up to Leo, and he just cannot maintain. Đéo hiểu. Đúng mới để hiểu Amazon lẫm lồn gì luôn á. Loud looks so in control at this point, baiting Fnatic into the A Đúng setup. má, phải lồn thiệt. And I thought that they were going to use those ults to go for some elaborate retake, but they just squeezed. They applied constant slow pressure until these Fnatic players were forced to Cái lồn má, đặt cái xe tới đó rồi đó. one at a time. Look at the reaction there from Fraud. His team's got life in it. Cái lồn mới đặt cái xe cây bóng rồi đó. Mà vẫn phải đi ra đứng trước cái xe bắn, đéo hiểu kiểu lồn gì Even luôn á. after they lose on their map pick, it's a BO5. There are so many moments. Khó hiểu phải lồn. Back and forth. A final like this is often such an emotional roller coaster. And Alex holds his nerve this time. That is pure disrespect. Just fully confident. Waits to see if somebody would peek behind it. Fnatic spam. Oh, they know. That probably gets used. Leo brought down to a sliver of health. Double satchel though. Durka clearing out the site, but look at where this util is. Panic. Ever so slightly. Nano Swarm popped off, but it's a closer plan. Supposed to won't be pushed back. Sớm mà em, sớm mà Khánh. Injected. This is Loud looking to try and take the fight. Is Leo fast? Leo? Close to the corner. Leo. Real difference maker. Còn sớm mà em. He can't get the third, but maybe he's done enough. Ghê vậy hả? Một điều hả? Đồ má Khánh đến từ tương lai hả? Dữ vậy ta. They know about Alpia's position, and even if they do, how do you break this crossfire? The plant position's so good. Util cleared. Orbital strike wasn't even waiting for the tap. More time being purchased. 3v2, Asmus in 2 years. You got to make the most of this one. It's the last round and a half. A tap of it, forcing the fights, but look at the discipline, look at the patience. Fnatic not giving them anything, not a thing in the world. They've got that extra element. Alpha Year in the back pocket, that's 6-6. And it certainly feels like both teams are fighting tooth and nail here for Fracture. Really diligent post-plant play, but Loud have also shown us some excellent stuff over this half so far. The double duelist comp has just got to find. Bắn hay thiệt ơi, đợi giải Tokyo bắn tiếp em ơi. Bắn hay vậy không nên bắn, tầm này đừng bắn nữa. Đợi giải Tokyo rồi bắn. Thank you so much, Brent. I'm sure you can hear it. I'm sure you can feel it. This crowd is electric. I'm standing by with Sugetsu. I gotta ask you about this double duelist comp from Loud on Fracture. Do you like it? Do you not like it? What are your thoughts on it in general? I mean, this combination of agents, it's very good for attack side. Like, I can't imagine what they will do on defense. Like, I have no thoughts about this, but on attack, it's strong enough. So if you think their attack should be pretty good? It's not good. It's not good at all. I think they will like counting like they will like 8-4 maximum, and on defense they will do something with pushes probably like T side push, city side map. I mean city spawn push. So I don't know. Yeah. It's been a very good match. Again, it's a 6-6 half. I want to ask you about Fnatic in particular because you think about their history, and they always get to big moments and then they fall apart. But it feels like this team is different. It seems like they have more confidence. It seems like they're far more level-headed.
having played against them, what makes them so good? I mean, we were always losing to their new roster. Like, they were creating new roster, we're losing to them. After we're like taking revenge, we can say. So for me, this roster is like kind of the same as they had like 2 times. So even if they will, basically we need to see when they will lose at least 1 map, how they will go, like in Fuser. Yeah, last question, it's got to be quick. Who do you have winning this match? Fnatic. Fnatic, Yeah. you heard it. He's full on Fnatic, EMEA all the way. Yeah, Let's let's throw go. it back down. Câu giờ cho phải thoát khỏi trận thua hả? Đúng là Khánh Bé quá khác. Đúng là đồ má thiền trưởng của team Victory. Cái lò què. Fnatic's defense side obliterated Na'Vi, and I did not see that one coming. They had so many set plays. But this whole map is going to play quite differently in this match, because Aspas and Sadak are playing the double duelist, looking to get up aggressive in people's faces. And we look towards Sadak to be that guy playing the Raze. He's got to have some of that impact. Currently sitting at 2 and 11. And the IGL Sailors team to a win here. Now to find out. Second half beginning here. Lovely bit of pressure. Fault line. Loud forced to give up that space that they gained. Bit of a jiggle. Oh my goodness, Boaster. Lucky man to get away with that. 13 health, still alive in the fight, but a dash forwards. Now the plant will start to go down. No clearance in tower. Not a worry in the world. Denied a plant. Great nade. Beautiful nade. Just bounds right into the arc. And now you see it. Fast re-clearance. B main wants to be taken. Fnatic, they're not wasting any time, but a call is made. Aspas. Sky. Running, skipping, hopping all the way through Canteen. Stun. Re-swing. Not expecting it. And Boaster. Oh my goodness, damage being done. He was really being pushed to his limits. Aspas. How does he want to fight that one with his teammate up in tower, sticking all the way? You gotta contest this, and they don't. Fnatic, once more, the arena sounding more like a library. They have stunned and deafened. Such a good pistol round from Fnatic there. Being able to control that, but I think the crucial one is just that Boaster doesn't get cleared. The push deep into spawn should have gotten rid of Boaster. Đúng rồi em ơi, Khánh Bé mà. Sadak. Team Victory lúc nào cũng an ủi nhau bằng mấy câu đó mà. Thôi giờ hôm nay tao chưa chơi game rồi, mai tao chơi. Xong cái qua ngày hôm sau cũng hôm nay tao chơi game rồi, còn tụi bay sao? Hôm nay tao cũng chưa chơi, để mai tao chơi. Cái hết giải luôn. Lạc quan vãi lòng mà. Massive economical disadvantage here for Loud. And I think some time. Anh thấy là Khánh phải bút vé qua Brazil quá để thay một thằng bên team Loud á, chứ mấy team Loud này, nhìn mấy thằng team Loud này nhìn trông suy quá mà. Trong tụi nó không có một người thủ lĩnh á, không có một người thủ lĩnh thực thụ á. I keep thinking back to the quote that he had in an interview after the NRG game. That game that went to OT and pushed Sadak to his limits. He said that he almost broke down and started crying, trying to think of a solution to what was going on. Đúng không ơi? Chung kết bây giờ rồi, chung kết. IGLs to come up with the answer. And especially when you're on such a heavy frag and roll. Đúng rồi, em mới học, bây giờ nghe lúc này là em mới tự đầu tư cho tương lai nè. Bây giờ em phải học nói tiếng Brazil đi. So much that lies on his shoulders. The mantle of responsibility. For now it's Loud looking to claim anything they can. They'll be happy with. Bước tới báo ok mà em. Steadily making their way forwards. Ground gained, but Cáp hay mà, nó bắn cáp hay là, nó cáp như này là ổn lắm rồi. Difficult to try and reclear this. Stray shot to the body. Leo. Lovely trade, still less is there. Watching his teammates back, and time running low. Shouldn't be able to get this plan down. A couple of players ready to push him. And he walks into Boaster, who's holding a very safe angle. Bất ngờ chưa? Bất ngờ chưa? Tụi tao đứng hả? Sorry, tao ngồi. Pivotal economic swing rounds like this, they went aggressive. With often ultimates, although there's none on the board available for them now, but often going for some kind of
You know, Durka Vậy này Buster với Leo có hay mà. Doing a collapse on the south side that destroyed Na'Vi. All of this defensive aggression, and if you look at the minimap, Fnatic are planning it here at Tree. A massive clash on our hands. Hàng này sim vui, lần này sim Valorant vui. Push forwards, Durka. Oh my goodness, this guy is unrelenting. Haunt at the top in the tree. Does reveal the players, 3 of them there, and Alfie close, spamming it down. I was hoping for the second, but they don't quite walk into it. Durka's so fast behind them though. Fnatic unrelenting on the flank. And look at this, you have to try and play this poster. Will he stay alive? And he's being corralled, contained in the spawn, but post-plant setup looks quite ideal. 2 players deep onto the site for Loud. What can they do? And this smoke is difficult. Bit of spam just in case. Taking every precaution. Buster biết là sẽ tơi rồi. It's a lovely reposition. This fight, Aspas. No way! What was Aspas looking at? He had the timing. He had everything. He misses the easy kill, and it's Fnatic cleaning it up. They're eating it up. But the Killjoy lockdown. This is what I was talking about. The reposition from Les is gorgeous. Up into Dish. One detained. Flash misses. Off to the side. Time running low now. But it is time that is the biggest enemy. Nana Swarm dropped. And all Les has got to do is survive. Má, quả là đồ cháy thiệt. Không sao em ơi. Nãy trai. Fnatic look like that could have been a round 1 for them. But it's the crucial reposition. Trời ơi, ăn có cái nào bonus rồi độ má mới xài con mẹ nó quả ulti luôn. A bold move, a good ultimate. Online in round 15. Xài quả ulti chết con gì mẹ nó nhiều phải luôn. And it makes all the difference there. Puts pressure on the Loud economy though. Bulldog and a Guardian brought up into this. North side crunch perhaps? Looks like it. Util waiting for some sort of contact, maybe off the boom bot, but holding it. There's the stun. 2 years. Unfortunate position he's been forced into, but a smoke at his back. A bit more peace of mind knowing that. Xin cục hộp nha, xin cục hộp nha. But all of that fighting forces Loud into a passive spot and gives the ult orb to Durka. And now he has his ultimate. Đúng rồi em, anh có nói gì đâu. Team Loud vẫn là một team bắn hay mà. As everybody on Loud, apart from Les, coalesces in arcade. Nhưng mà không phải hôm nay em ơi. Up. Updraft dash, Aspas missing it. Ôi, Buster chạy ra giữa đường à. Equal trades, an even fight, and Leo all the more powerful for it. Players weak enough. Oh my God, this guy's looking snappy. And 2 years. Knows what one of the players is, but that was that 1v2. Can't keep putting these young guns in these positions. Pressure is mounting. Can he come up with it? Not going to be handed an easy one. So much to clear, and Leo. Má giết bà đéo mất giọt máu luôn á, trong nó chán vãi lồn á. Má giết bà đéo mất giọt máu luôn á. Bắn xương 21 sát đéo hiểu. Trời sát 315 cũng đỉ mà. Leo was offered opportunity after opportunity to Holy shit! And he wins them. But Loud got snarled up there, really big communication. Đây là độ má thuê bích con này vô để thả xe với ném này á, chứ đâu cần giết người đâu. Way to being one map down and losing control of Fracture perhaps. But the timings were all off, and now they're just going to group and hope that Aspas can fly them through. All 5 of them, Util sailing right over the edge, and a fight to be taken still. Fnatic unable to give up any ground, unwilling to give up any ground, but it's afforded them the ult. Đã biết tàu tay luôn. Trời đủ má đã biết tàu tay luôn. Con cậy hả? Bị đi ngoài hả? Never really a comfortable position. And they know exactly where they are. This is Fnatic. Ôi đủ quá, bị đi hoài ra. Commanding lead now, momentum behind them. Looking to try and seal it and claim that second map here in our grand finals. You just saw it there, Loud are going to take a timeout after this one. Another attempt at a thrifty. So their economy's still in an alright position, but they just can't get value from the duelist players. Against so much of the rest of the field, against everybody other than Fnatic, it feels like you're getting huge moments coming out from Aspas and very solid fragging coming from Sada.
Barla's right. Sadak hasn't been a superstar player on the Rays, but he's, against most teams, been very solid and putting up decent performances. Here, he's getting himself in good spots. His brain's working, but 3 and 16, not able to find the duels. Against the individual talent of Fnatic, at the moment, he can't hold a candle, and Aspas isn't quite dragging them through these rounds with his brilliance either. Loud are in a really difficult spot. Just being outclassed when it comes to those individuals. And what a statement that is. It might sound superficial, but Loud itself is a Brazilian super team. Má, tự nhiên bị này ghê của mày, giờ sao ta? But even so, Tự nhiên hôm nay bị luôn á, mới ngày hôm nay bị luôn á. Star duelist player. Ghê à. All together with the Argentinian IGLing of Sadak. Some of the best the Americas has to offer. The best in terms of lock-in. For them to be losing on an individual level. Đi hả, mới lên máy đâu, máy hát trước đó Điền. Hát trước mới kêu người tới sửa máy coi nè hả. Máy anh nóng quá đó. Wow, that's so close. So close. It's the same kind of stun ult play that Bữa mới tới nè, thay thêm quạt mà. players previously. Lại mới gì đó. Lại mới bữa mới tới mà gắn thêm 2 cây quạt vô cái máy nó mát phải luôn, mát luôn. Đồng ra. And they trade one ult for another. The Brim ult being used for Chronicle kills to get an orb. Chưa em ơi. And they maintain the control of halls here for 40 seconds. Check cái đó nữa hả? Đâu, lại lát coi xong trận này mình thử thôi. Loud feel like they're just struggling for answers. They use an ult in kind, look to try and take some space towards A hordes, but they're shut down before they can even grab their footing. It's a noise fake. You can see them. They were charging their way over towards B, and the goal of this is to try and drag those rotations from Fnatic. Ủa, đến đây bao gì em? Anh bị rách cái chrome này mà biết đâu. Nãy giờ bị rách hoài à. Nhưng mà chỉ có cái tab này là bị rách thôi. Còn cái tab anh đang đẩy sim đâu bị gì đâu. Still going to be able to put up some resistance. Albion spotted him. Watching for it. Flash through. Forcing out the cloud burst, blocking the line of sight angles, the players flooding in, but a nano swarm, it blocks them, they can't follow up, and they're left stumbling, grumbling, faltering, right before they can even get through the choke. What a shutdown that was. Fnatic are so quick to call for help, and so diligent with their multiple setups. Look at how immediately this response was. Leo throwing a haunt down, Boaster there ready to kill Aspas and cover that angle so that everybody else on Fnatic can just face the choke point. They are destroying Loud. CH37 thì bắn cái lồn toying with them almost in some of these rounds. It's a word we use frequently actually over the course of this tournament when describing Fnatic is that dismantling. Making some of the best teams at this event. Đúng rồi em, bọn này tâm lý mà. They don't even stand a chance at times. H3 đéo mở đường là đủ mất cút. Listen, they didn't have an easy path to get here to the grand finals. Theirs was full of issues. But there has been that raw individuality that sometimes sails them to calmer waters. Can they do it again in this round? The buy's weaker. Đâu em, bọn này vô địch một lần rồi mà. Bọn này vô địch rồi, nhưng mà là layup thay đi 2 thằng rồi. Bây giờ thay 2 thằng trẻ vô, nó vậy đó. Vô địch luôn, Master luôn á. Đã vô địch trăm bình rồi, giải trăm bình cuối năm ngoái đó. Nói vô địch đó. And the alarm bot's still up. It's a great shot, but just too far away. Alfia survives on 5 HP, and that could be pivotal. Absolutely brutal. Backs away, survives. Bit of spam. Les has worked himself into the angle, and despite being so low, making plays. Skipping a hop through. Fnatic are so quick to plug up any sort of gaps in the defensive protocols. Khó quá ha, Aspas khó chơi ha. Instantly, and Aspas on a bit of a lurk play, left to pick up the pieces with 20 seconds left. Has to be the most. No time. Left có 2 thằng trẻ mà, Cao Anh xin với lại thằng TZ là mới á. Hết giờ rồi. Clearance is there, but as soon as it's fired, Durka confidence in bounds, and this is Fnatic once more crawling their way to that map point. Steamrolling their way to that map point. There has been no chance for Loud in this half. Defense side,
They put up some resistance. On attack. Cái đai này á mà bắn map này á là phải để thằng sát xì nó chơi. Hồi đó có thằng sát xì á, nó bắn con phay map này nè, nó bắn ghê lắm, nó bắn impact tốt lắm. Team lồn mày đéo con nào để quét hết thì làm sao mà chơi. Khó quá lồn, bắn 2 đun lít đụng mà liệt mẹ thằng người. And I don't think it's happening here. It would have to be 5 rounds from Loud. Try and get a semblance of OT, and they just can't quite come up with the answers. Because how can you against? Lẹ chưa, lẹ chưa. Different defensive setups there are. How many trap plays and layers? This team has only had a few months together. Má gớm vãi luôn. They look so well. Độ má không? Độ fan tích này, độ mắt, độ fan tích này là chuyên chơi cái trò là độ mới đặt tu đét ra để bẫy người ta. Lấy cứ đặt tu đét là em vô phá là nó bẫy mày à. Còn nó xài nhiều team, tức là team cái trò này team nào cũng biết hết, nhưng mà cái team này nó thích xài cái trò này phải luôn. Em để ý là em thấy tụi fan tích này thích xài trò này phải. Nó cứ lấy đồ mấy cái tu đét ra nó bay hoài à, khó chịu quá luôn. Pressure applied though onto multiple areas. Door opened up. They're going to be able to hear this one. So Fnatic still uncertain as to where this is trying to land. Spike finally being picked up though, and Les has got himself into a forward position. Could be a real thorn in the side, but he's cleaned up nevertheless. Trò này hay mà. Trò này chơi hay mà em. Lockdown in play. Fnatic might be looking to try and close up this map. The right pretty both. Oh my goodness. It's a good nade though to take out the lockdown. Trò này xài đồ phải đấu não mà. Ui ôi. Trying to hold on. Any sort of grip they can get onto this series. Aspas is good. He equalizes it in a 3-on-3 fight. Flash dodged. The Fnatic are scaling, taking that space onto the site now. How does this get taken? Done a cross. Chronicle. Bắn luôn, Chronicle bắn đi. Pushes them away. Trời ơi, bắn như một nhà vô địch. Ôi trời ơi, bắn như một nhà vô địch luôn. Trời ơi đủ má. Xin cái cúp đi. Bắn con cặc gì đó mệt bắn luôn. A warpath being carved out. Scorched earth here as Fnatic bully their way through. No resistance from Loud in that half, none whatsoever. 2-0 up in the series and 1 map away from Chronicle lifting his second trophy, and the rest of Fnatic. Nghỉ lắm. That sweet title that they've been going for years at this point. Đâu má, các bạn có chức du địch nhưng chúng tôi có nhà lồng xe hơi để ý mẹ tới rồi đó. Dạ sao để ý rồi đủ má, tay của mấy ông này mà có ông nào mà đeo năm thằng lao này mà đeo 5 cái Rolex là hiểu luôn á, để ý mẹ. And once again, Leo the best player in the server. He's got to be on for tournament MVP at this point. Mini's reaction to some of these plays from Leo from Chronicle are all absurd. Loud have to step up to start to match this. Fnatic, firepower in spades, strategy book seems to be bigger than the Bible. That's going to do it for map number 2. We'll see on the other side of this break just how far this series will really go. Đúng rồi, đứng ngoài piano. Ở đâu chúng tôi chơi, ở đâu thì có thể chơi bằng chức địch, nhưng ở Brazil chúng tôi không làm thế. Red Bull gives you wings. Phải kiểm tra hả? Kiểm tra gì em? Red Bull gives you mấy anh đó hả? Hay sao? Hay là kiểm tra cái rôm này hả? Đúng quá, giờ anh đếm làm sao luôn á. Nè, bị gì đâu nè, bình thường nè.
Map sao mà tích win nữa là lập kỷ lục từ đầu giải giờ chưa map nào. Đúng ha. Mèo nói anh mới nhớ nha. Thôi Đáp ơi, đủ má đừng có chịu bẻo nữa. Hết tiền rồi, không có tiền đâu mà thay. Đừng ép tao nữa. Đủ má đó, sắp nghỉ stream mà đừng có ép tao nữa. Em check là được mà nè. Má, vậy này bắn em bắt cao dữ ta. Coi à. Má coi kìa. 1 chấm KDA 1.49. Má ACS 317. Trời ơi đủ má điên rồi. Má ơi điên rồi. Má điên rồi. Đây nữa. Đủ má top bắt 2 map luôn. Coi kìa. Coi kìa. Coi kìa. Trời ơi. Lại 23 sát nữa. Ôi trời ơi đủ má bắn vậy thôi chứ. What the fuck. Chết tiệt. Biết tại sao không team? Biết tại sao không? Tại vì ao trình đó. Ao trình người ta thì cần lùng nhưng mà giao tiếp. Đâu bắn ao trình người ta quá mà cần lùng giao tiếp. Giết 1, giết 2, giết 3, giết 4 cuối ngu. GG. Trời ơi vậy cũng cần giao tiếp nữa hả? This is still though a very dangerous spot for Loud. They are now in a position where they themselves have to reverse sweep. They were the team to shut down DRX, stop them from being able to be the first team in the big VCT circuit here to be able to do that. I don't know if Loud's going to be able to do it, though. They need to be able to run it back, and it has to start on split. Yeah, it's going to be difficult, especially after this map number 2. Fnatic came in, and on their attacking side, they played a similar game plan to what we've seen in the past. Put an emphasis on getting those orbs, have great preset executes around your ultimates, and I felt like Loud was going to have some preparation for that. I thought they were going to be ready, and it looked like they were. It looked like they had ideas on their defense to shut that one down, but Fnatic still had such great plans and such good decision-making on the fly that they were still winning out these rounds. Coordination, they have the decision making on the fly, and I think a big part of that goes to Boaster. This guy is on the verge of getting his first trophy, which he's been trying for so long. You saw the lockdown, you saw Loud stay out of the lockdown range and retake this tower position fast, but Boaster gets the plant down, ults them out of tower, so they have time to hold on, and he gets a 2K for it. That is really just prime Boaster, and he's in his element. Yeah, that's the exact situation, right? Because Loud knew what was going to happen. They were ready for it, but still, Fnatic win that one out. Yeah, I think not only is this the best iteration of Fnatic that we've seen so far, I think it's the best iteration of Boaster. The way that he's having impact right now in these games is just utterly phenomenal. Well, speaking of it being the best iteration of Fnatic that we've seen, it was round 7 that will be our Verizon high-speed moment for the day. Leo and Chronicle linking up Bala together to prove their worth and then some as a duo. This was a 2v4. This was the moment where I'm like, again, this is such a big super team. But for me, Leo is the initiator prince that was promised, but now he has the patronage of the once and former king of Chronicle. It is so good to see these two play. The duel and the way that they actually... You can see Loud cannot believe
believe some of these rounds that they were pulling off. It was miracles for the side of Fnatic, but that's what shut Loud down. That second half, Loud only won a single round. The way that they cycled between different calls for Fnatic was fantastic, and every individual was performing to such a high level. I just love that when if we go back to that post-match interview that we had with Chronicle, he just said, like, I'm not bad, guys. I'm still good at the game. He is absolutely proving that right now, definitively, that he still has what it takes. Fnatic sitting pretty at 2-0, so let's talk about what needs to change here for Loud if they want to get back into this series, Mimi. We asked in that map for Cowanzine to step up. He did top the leaderboards for the squad, but it wasn't enough. Yeah, it was a fantastic game out of Cowanzine, but what struggled, I think, was this double duelist composition, putting Sadak on the Raze, putting the Jet in the mix as đâu well. có coi được trên Switch đâu, CM anh chỉ được hình như là anh chỉ được coi qua YouTube thôi, không biết nữa, chưa thử trên Switch nữa, thử rồi. Cậu có bị ban thôi nha. Đâu update Windows hả? Ở đâu em? Này hả? Này đúng không? Có làm gì đâu ta? Nè. Nè. Giờ sao? Is not inspiring that much confidence, but I do at least favor the Raze Jet on split as a double duel compared to on Fracture. But it's still going to be rough around the edges here unless Sonic can level up his performance. He cannot be hovering down around the bottom of the board. This map is going to be wild too, because Fnatic also play a double duelist composition here, and that's going to be the first time I think we're really seeing these two comps really match up against each other in that mirror here at Lock-in. But what's difficult is for Loud, it is going to require that reverse sweep. We've talked a lot. It is a very, very hard thing to do, and for Fnatic, I'm sure they are feeling so invigorated, one step away for the first trophy for this core. Má xong giải chắc ra coi ra chơi qua Long quá, nghiện quá. When it comes to what compositions each team will bring out, will it be the double duelist? Loud, it's important to remember, is starting out on the attacking side. Split nè mấy đứa. People cite double duelist most effective from that attacking half, but it means they need to have a hot Một start. là mấy, hai là mạng à. Radical Ducky luôn. Cái gì? What? Chronicle bắn duelist kìa. Holy shit. There we have it. We're matching the double duelists across both. Ây chà chà. To get themselves back into this game, they need to start off hot. They need to clock Fnatic in the mouth, catch them off guard, get them building, because they need to swing this around, not just in this map, but in this entire series. It's all or nothing at this point for Loud as we turn our attention towards map 3 split, which means it's time once again to send it back to Brandon Sideshow for the cast. Map number 3 now entering the turning point of the series. Joy and horror is going to be across both stages. A swirl of emotions for both of these teams, Josh, as they edge ever closer to the potential goals. And you see the trophy between both of these teams, both metaphorically and literally within touching distance here of Fnatic. And what a long road back from Loud if they want a chance of being able to lift Chiến thuật của người ta mà em. become that back-to-back title winner. I'm right there with the desk. I'm looking towards Sadak. Giờ bóng này bắn hai smoke ngon. Bóng này bắn hai smoke ngon. GLs is so apt. Boaster, everything's working, so he can focus on his own game. Sadak 0-6 in first kill to first death on Fracture. He just simply has to do better. Has to do the most for them, Durka! Just an absolute menace to society with a shot like that. Scattering the hopes and dreams of an easy. Má Đức Kỳ địt mẹ. Still wants to take the angle, still wants to take the fight, damage being done. Ôi ôi, vội rồi. And it's Fnatic once more laying claim. Mấy cháu này vội rồi. Couple more bodies. And look how happy Fnatic are to rotate 4 people onto A defense. Holding for it. 2 years less. Crossfire watched 4, turning it into that 3-on-3. The Viper Wall doing so much there. Đụng má bắn cái pha ghê trời. Lục tôi Z bắn cái pha ghê vậy luôn. Đụng má góc hẹp bắn vô mặt luôn mà. Now the pressure really does get applied to Fnatic. It's a soundbait though. They look like they were trying to fake towards that presence in mid. I like this push from Alpha, yeah. I think repositioning here catches them if they rotate back to B and lets him help A. Má mồm liền luôn mà. Almost getting your head taken off there. Boaster has to back away. Leo returns the fire. Does not get out unscathed.
Spike has entered the side. It's up to them. Kawazim with the plant. Dweez has a start, but he's got to fend off Alpha yet. And this is it. Quay mặt đi hả con trai. Thôi bắn cái gì hết flash hết smoke rồi. Cút đi. Dạt ra bắn vô mặt nè. Bẹp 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 bẹp. Chưa. Crossfire just immaculate. This team Đen. is sailing their way. Obviously they've had some rough waters to navigate over the course Nhiều of mềm. entire history, but taking this pistol round one step closer to the hopes and dreams. 4 out of 5 pistol rounds going the way of Fnatic, playing these situations so well. Incredible stuff. And as we get closer throughout this map, I mean, that is what's going to be running through Boaster and Durka's head for sure. They haven't had to do the most in this series so far. Nó không cần mà Beno, nó lấy 2 smoke nó để nó full control luôn map luôn mà. Coi như là đầu ra là nó lấy mỗi con chặn một bên mà. Khỏi 7 em ơi. Bắn chết luôn á, không đầu tay luôn á. Móc này thì bắn kiểu đời đầu cho Viper bò như nè. And that speaks of a heavy commitment towards the middle of the map for the wall to be broken so early. Just one portion of it. Smoke to plug up the gaps. Tự tin mà em. Control still being held for now, but look at this, Durka. He's not shy, willing to take that fight, but he's being met face to face there. Classic right click doing a lot of damage, claiming that kill, but it's responded with. I got a bit. Đậu mà len lúc bị chụp. Ôi dạ. Alfie has got many of these where the cam gives information in B heaven at the same time as B main. Dash away, nade against the wall, rebound. Đau. Rồi về đây gặp đồ má Buster. With a bulldog. Oh, and maybe even a cancel. Loud don't have too many chances to win in this round. Fnatic are surrounding them on all fronts. Rồi mấy em yên lọc Alpha nó lẫn ra ngoài B-man mẹ rồi. Khó chưa? Nothing left open. It's gonna take a miracle and more. Lovely crossfires by Fnatic. Đồ má vô đập trúng cái bẫy nè. Nè. Chưa đập trúng bẫy chết mẹ rồi. Chưa đập vô bẫy chết con mẹ rồi. 3 in a round, a triple claimed. It's Fnatic. Lights out performance. And Alfie is going to be very crucial on this half of the map. Fnatic got to choose the defense side, and the trips are going to be useful. I mean, often going to be broken, though, by Sadak with his blast packs or updraft dashed over. But that little mind game of how Alfie decides to anchor the sites, whether it's A or whether it's B, and where he gets information with his cams is going to be crucial here. We've seen before, actually, the way that Loud ended up losing this map was hard anchoring a site and then flooding retakers in. Có rồi. Now they got rifles in hand, though. Favored here, but only ever so slightly. The buy's still good for Fnatic. Exchange of fire, straight down mid. No casualties. Damage was done. You're gonna see a delayed wall here. Đó, quá tường cái delay này thấy không? Tụi cơ bản là gì phải không? Tụi Fnatic này nó đéo sợ bắn nhau. Nếu một lát nó qua bên công nó cứ bò ra nó bắn nhau xong nó về nó heal được. Lồng Sky này heal được có hồi được đéo đâu. Bắn khổ quay lùn á. Mà đéo được. Con lồng Leo này, con Saga map này á mạnh mà. Saga map này mạnh lắm luôn á. Chơi khỏe mà. Tường heal hồi sinh đúng quá ổn. Quá là ổn luôn á. Vẫn là ngon hơn cái bài kia điều. Rồi Saga chơi map này nó đơn giản mà hiệu quả rồi lồn, đơn giản mà hiệu quả luôn á, không có cần phải nghĩ nhiều á. Tại vì nó không đòi hỏi em là phải bắn kiểu mà match play. Bắt bài tốt này, không? Bắt bài này, không? Đặt bẫy này. Hay quá, có thông tin rồi. Hay quá, Booster hay quá. Ok, Đức Kỳ nhìn đi đâu rồi? Đức Kỳ nhìn đi đâu ấy? Đi qua luôn, Booster đi qua luôn. In an awesome backstab position. Everything left to Boaster. So much to do. One fight taken. And one. Ui, xấy lỗi. Này trai. Này trai, 3 súng.
That's a very good round by Sadak, and I'm not just talking about the flick shot that he hit, but the manipulation of the defender rotations. Fnatic were just starting to get the read that it was heading into A as he decided to pull the trigger and execute into the site. He gets the spray down on onto Alpha, sorry. So they trade 2 duelists for the 1 site anchor. I think that's, or rather 1 duelist for the 1 Chứ site cơ bản là đội hình của anchor. thằng Fnatic vẫn ngon mà. Exactly how Loud would like to play things. Đội Fnatic vẫn ngon mà. Quan trọng là bên nào bắn lỗi nhiều thôi, nhưng mà hiện tại là bên Lao này đang lỗi lắm. Khởi đầu chưa được mượt. Đối với một team thủ như thế này là khởi đầu chưa được mượt lắm. Nhưng mà để coi sao. Giờ coi cá nhân bây giờ mid layup này thì cá nhân tỏ sáng thôi. Rồi, Đức Kỳ bắn ẩu rồi. Đấy, Đức Kỳ bắn ẩu rồi. Hay. Ẩu luôn, nghe không? Bắn ẩu rồi. Đấy. Đẩy cái ba đó là ẩu rồi. Very nicely done. Plant for heaven too. Barring any heroics here from Leo, the round should be sealed up. I mean, 2Es is also just the final line of security if they even need it. I don't think there's any chance Leo's going to see this one coming. They're going to hunt for these guns. Được đâu? Nó bắn cái pha đó làm cho cái thằng Alpha bây giờ đéo có chỗ đứng luôn, khổ quá lồn. Dù có người đứng kẹp chéo trên Heaven nó còn dám đứng trong side, giờ đâu có ai đâu dám đứng trong side đâu. Tụi nó biết, tụi nó vô dí nó giết chết. Giờ ngồi góc đó ngu quả lòng, ngồi ngay góc ngu. Đâu mà tụi nó vô tụi nó chết liền. All of the anticipation of the crowd just dissipating in a moment. Exiting but returns. Both of these comps are really quite similar. You've got the double duelist, but it's almost like the 2021 version played by Fnatic versus the 2023 version played by Loud. Tụi Fnatic giờ khỏe mà, ở bên này cứ bắn chiêu chiêu là được, mà đâu có cần phải vội đâu. Do tụi nó vội thôi, nhưng mà chiêu chiêu là được. On both sides, honestly. Whereas Fnatic's is a little more able to play the slow game, despite having 2 duelists. Maybe a little more labored on the burst plays once we swap sides. Loud grouping up in B main here. They've got Seekers, Viper's pit for post. Alpha is not here to anchor. Everything on Boaster with only a stinger in hand. Yeah. Paranoia, push back, and an aid, and the slow orb. Đấy, thấy không? Khó rớt vô phải lồn đấy. Rất nhanh là lồn bị ăn combo là độ má phải bỏ luôn nè đó. Là lát 3 giờ mất đáp rồi này thấy chưa? Khổ quá lồn. Đấy, mất đáp, mất xe, mất nay luôn rồi. Một combo nhẹ nhàng thôi không? Chẳng có mẹ luôn một đợt rớt, giờ phải bò. Giờ phải ngồi bò. Bò. Giờ hai thằng trong xe A này phối hợp sao đây? Khổ nha, độ má nó bật ulti lên là dí hai ông trong side đấy. Khó nữa rồi. Ý đồ má Sadak bắt lỗi. Trời ơi đỡ quá địt mẹ. It's all the way there, and it's crumbling beneath them. Loud, they just can't quite do it. Magnificent. Thấy nó lẹ không? Để em thấy nó lẹ không? Phải tiêu vật tụi này thông minh. Đầu má khích bãi luôn. Hàng lòng Ducky vừa chạy ra giết một, xong độ má lấy kịp cái heal của con Sage, xong đát vô lại sai độ má tới lúc mấy kia chạy ở sai lòng Ducky độ má lên máu lại rồi. Đó, chạy vô tới nơi cái đầy máu luôn. Wow, một máu giết 2. Con Sadak này bắn cái pha đó lỗi đồ má không tả được luôn mà. Bắt bài. Điên nè, độ má điên. Thấy rồi. Nè, ôi trời ơi, ego cao thế.
That's the second time that Dirk has been taken out going for something aggressive, but he can't be allowed, from Loud's point of view. Cái pha đó mà biết quá. Không bắn cái pha đâu đáng đâu. There could be people behind the Viper stuff. Leo, còn Leo. Leo bắn yếu rồi. Honestly, if I see Leo on a site at this point, Có, Leo bị lộ cái này là hay sẽ có đứng xu thế đứng ngay dưới chân Heaven nè. Lòng sẽ hát mà ulti cho Quốc luôn nè. What is the play being made? Rocket the Ngon. showstopper. Zero damage. Gains nothing, and Leo just couldn't quite dodge the flash. Still, the execute continues. Loud looking to try and pincer this one. Boaster is under assault from so many different angles. The counter spam, the punish. Có. It's there. Strong round from Loud. Alfiev can go for some kind of exits. Or just keep the weapon online for Durka into the next, but Mèo ơi, em chỉnh lên đi, em bị delay rồi đó. Em bị delay rồi đó. composition is quite attackers sided, I would say, but Fnatic. Đúng rồi, đất cơ đi bắn ẩu. Nãy giờ 2 lần rồi đó. Nãy giờ 2 lần rồi đó. Đang bắn bên thủ không có lý do gì lại đẩy như vậy. Giết được một người rồi má. Có thông tin 2 Heaven rồi, nó mà lùi về như thế là chắc chắn nó sẽ kê lại mà. Em ra em đẩy lên chết pha đó vô lý vậy. Nãy giờ 2 lần rồi, Nucky này đồ mới ẩu ấy. Mấy ông này bắn cái kiểu đó lá hồi đồ mới trôi map này thua ngược giờ. Couple of seconds left for him to try and survive. Do not swing out, son. You think about how Dirk has been playing this tournament so far. These kind of plays have always worked. Đấy. But the frustration on minis. Đấy nhìn thấy không? Đụng mấy thằng huấn luyện viên còn đéo ngờ thằng huấn luyện viên này địch mẹ nhìn khó chịu phải luôn. Ai lại đi đẩy cái pha đó nhìn đần phải luôn. Bắn vậy là chỉ có đụng mấy bắn răng thôi, nó mới bắn vậy thôi chứ ai bắn răng kiểu đó. Ví dụ như là không có thông tin nó trên Heaven đó thì nó còn bò lên nó nhìn kiểu đó. Đụng quá rõ ràng nghe thông tin 2 thằng rồi. Vừa chó vừa nếu mà chỉ có trường hợp á ở trên Heaven chỉ có một thằng á thì em có thể em lên được. Anh nói thật, liều cũng có luôn, nhưng mà đó là 2 thằng. Trước đó con Sky đã chó rồi, xong con Z con thằng lồng Asta lộ nữa là 2 rồi. Là phải là một thằng chắc trước sau nó trả cây trước cây sau. Tham bật tính là bật đáp lên đây ra bắn thằng xong đáp về. Chronicle hunting for that two-time trophy. Boaster hunting for his own when he's been so close yet so far. Làm khó đồng đội quá. In the past. You saw the historic video, the tears that were shed towards the end from Fnatic. Bọn này giờ không đến nữa đâu. Bọn này giờ không có đết nhanh nữa đâu. Nãy giờ nó đết nhanh 2 lần 3 lần thì nó bị bắt rồi, tụi nó bị delay, bị cái combo này slow rồi cháp 7 này nọ đủ mới làm khó tụi nó đéo đẩy nhanh nữa đâu. Bây giờ nó bò lên nó bắn, nó giết người xong nó về sai khác nó đẩy vô à. Tính ra nha, nó bích team như vậy mà phải anh tắt nó được 3 lần cũng ngon đó. Bên split này bắn anh tắt khó đó, không dễ đâu. Now, Fnatic's defense didn't look like it had as many set plays as their Fracture. When we saw it earlier in this tournament, I didn't see them cook up big game plans around Chronicle's ultimates, for example. A little ping there as they look to see, is there a camera? Is there some kind of trap play? But no, not this time. Loud are allowed mid for free. Joker might be feeling it sometime soon. No, instead the players that were creeping and crawling, possibly through ropes, they instead decide to take their presence towards mid still. Crossing, using that Viper wall. This is all still really fluid from Loud, right? Sadak at any point here can call a B split and an A split, just based on what he hears and what's delivered to him by the rest of the team. And the key from our point of view is less. He's starting to move over to B. This is going to be a commitment. Chronicle, smoke in his face. Boombot tags onto a target, and whilst all that's happening, the rotations, the attempt, everything's being thrown into chaos. Moving forwards, Leo does not win it out, yet still. Hay quá. Main can't be contained with time on the clock. Bleeding low, Durka with the most to do. Cosmic Device splits across, right click does not hit the Storm. And he has to back. Just a shorty. So close, that could have been everything. Weaponry's not good. Cloudburst forwards, pre-fire.
Có, tiền phận tới bắn lỗi hết rồi. Quả đó Alpha giết một là được. Ở đây giết Vimen là win rồi. Nếu giết được Vimen độ mới làm cho Chronicle độ mới đuối luôn. Thấy chưa? Ổng đẩy 2 round đúng không? Mới đầu độ má, tụi kia lấy lại độ má, nhịp bắn rồi. Giờ phải mà bên pha tích bay một pha nữa, độ má quét sạch đấm này nữa là đẹp. Attack side be very good, and especially with how passive Fnatic are playing them, offering them the whole of mid, very safe sage walls from Leo, even getting Loud into B heaven. I would expect Loud's attack side to be good here and rack up 6, maybe even 7 rounds. Doesn't mean I'm not concerned about them on the other half. Boaster attempting. Smoked across, Judge in his hands, potent weapon. Thôi xong. Yet a fight taken and a fight lost for Chronicle. The call is made here. Waiting it out, but Loud, they don't overstep themselves. Okay, we got a kill. Let's slow it down. This is tough from Boaster. He was worried someone could have gone A ramp, but now he's to win the round. Chó qua rồi. At any moment, you've got to be kidding me! What timing was taken there? Just off the smoke. Instinct at its best. And he's handed a cheap one. He's handed an easy one. Dirk is there as well. Đủ quá, hét lồn kia nó nghe rồi. Hét như Victor nó nghe rồi. But a spy Kawazine can start to feel it. This situation again. Kawanzin's going to get Seekers off the back of this. Doesn't seem like he's going to be offered a great opportunity to use them, but maybe 2Es can be the playmaker. He's going to have to be. Does he hear any footsteps? I don't think so, and it's not planted for Heaven. And he doesn't have any stars to delay. He's dealt with final player known. And what is the play? TP across. And that's that crossfire. Hay chưa? Most happy to be the sacrificial lamb, especially if it secures. Khổ chưa? What a great round from thông minh chưa? From Boaster especially. Đâu má, đầu nhảy số lẹ chưa? Đầu là Victor nhảy số lẹ đấy. The read with the judge. Exactly as his smoke is about to go down, you saw Kawanzin getting ready, I think, to flash through it. And he just spams, grabs a kill, falls off. Good for another as they get into sight. You can tell how much he wants it, Josh. Yeah, he's playing like a man possessed. Đấy, giờ khôn mà, bạn này bắn khôn mà. Tay nó không to thôi. Thật ra cái tầm này á, nó bắn cái tầm này tay của nó như này là được rồi. Tại vì nó bắn mấy con như này nó không có khả năng make play nhiều. Cái con men này khó make play lắm. Bắn móc mà đòi make play cái gì? Team mà bắn cái hàng bắn móc mà nó phải make play nhiều quá là chứng tỏ team nó bắn nhìn lùn. Nó không phải là vị trí là bắn make play, hiểu không? Ôi chạy, thông minh nè, chạy luôn. Leo để cái lại heal cho Booster là đẹp. Góc này xấu nha. Em bây giờ được chạy ra mà ulti là vô đục là đẹp. Chấp được cái khoảng cách mà độ nó bắt được nó là đục á. Đây nè, chuẩn bị ra đi nè, nhìn nè, thấy chưa? Ôi, kéo kịp rồi, đồng đội chậm một nhịp rồi. Đây trai. Đây trai. Đây trai em khó mà. Đụng cái quả Viper ulti thế kia thì khó mà. Phải chứ em còn thằng Chronicle cầm nay á thì được. Còn Chronicle ném nay ném sách trồn vô á thì được. Ép góc nó, còn cái pha này khó. Đó Chronicle bị pha này chết rồi.
Ba này chỉ muốn thắng là chỉ còn cái đường đó thôi. Em chỉ có thể ulti con Cypher, đợi lúc mà nó vừa bật chụp hình lên em ra bắn đục hên xu mà chết được thằng Long Viper thì em win. Hết cách rồi, phải nói hết cách rồi em. Rất kỳ, phải nói là booster yếu rồi, Leon yếu rồi, thằng 70 thằng 30 mà. Nghe hụt nha. Nguy hiểm nha, nó biết rồi đó, thấy rồi đó. Thấy rồi đó. Cẩn thận á, góc này nó chết này, Leon ra chết quá. Này trai. Để đồng đội đồng bọn nữa hả? Khó em ơi, tầm này hai thằng đó nó biết mà, nó khép chóc em liền. Phần tụi nó đéo có súng. Mới về mà. Nói chung phải đó khó không em. Mà ông Tuy Viper mà được bật lên thì khả năng tỷ lệ thắng win mấy cái game này cao lắm. Cái map này, map split này là cái map mà nó hẹp nữa. Thế nên là map này á là thằng Rodical là phải bắn đụng má, gọi là bắn dữ dội lắm á. Tại vì á còn nó giết nhiều quá, trái này của nó ép góc luôn á. Vừa ép góc vừa lia được, cái map này mạnh lắm. Nhưng mà nãy giờ Rodical toàn chết xàm mà. Không chết xàm thì cũng bắn lỗi. Tại ra là Rodical nãy giờ bắn con này chưa hay lắm. Chưa được ok lắm. Nếu mà bắn vị trí duelist như nó chưa được ok lắm. Đúng rồi, một là chơi con nít cũng được. Thấy không, bắt đầu đồng đội chớ rồi nè, thấy chưa? Bắt đầu tụi nó bay lên, tụi lao bắt đầu lấy lại tinh thần, bắt đầu nó bay lên này. Nó bắn vòng tay lại này, thấy chưa? Đó, nó bắn. Bây giờ tụi nó không ngại bắn nhau luôn, bắt đầu tụi nó không ngại bắn nhau nữa nè. Hai bắp kia nó còn đén nha, bắp này bắt đầu đụng má nó quất luôn. Đầu thả xích cho H3 bắn nè. Nãy giờ cô còn chết nhiều, đa phần nạn là toàn đa phần là từ cái pha ulti rồi ăn hôi thôi, chứ phải là match play nhiều lắm. Bắn phải bạo hơn nữa. Bên này map này mà con ray của tên nào bên nào mà bắn bay á, đụng má khó chịu lắm. Nó cứ có ulti, nó có này nó cứ thả hoài, nó ép góc hoài à, đéo chiếm góc gì, đéo có làm được gì với nó đâu. Pha này ok nè. Pha này kẹp ở Heaven hay nè. Không biết là bắn, không biết là xử lý như thế nào thôi. Giờ Ducky đồ má phải chạy ra bắn một thằng xong đáp về. Quá tuyệt vời luôn má, đẳng cấp thế giới luôn. Bắn cái pha này là đẳng cấp thế giới đó. Bắn pha này đéo còn gì để đòi hỏi thêm được nữa. Má đẳng cấp thế giới phải luôn. Bắp này hả? Em hiểu không? Thực ra bắp này rất ngon. Là sao? Ngon là do em nghĩ nó ngon thôi. Nhưng mà đôi khi á, khi mà vô chạy bài em phải nghĩ đến trường hợp là team kia sẽ cao tờ em. Là một. Team kia sẽ biết cách em vận hành cái con Rit này. Là vì con Rit này không có nhiều lối bắn ở cái map này. Nó là gần như là phải vô cơ bản luôn. Là mày phải đứng góc này, mày phải làm này, phải làm kia. Và dễ bị bắt bài lắm. Thế nên là tụi nó không phải là không biết con này mạnh, nhưng mà chưa chắc em chọn con đó là em đã bắn hiệu quả, là vì tụi kia nó biết cách counter, còn em chọn cái bài này nhiều khi tụi nó counter đéo được. Mạnh là một chuyện, nhưng mà em phải nghĩ là có hiệu quả hay không đã. Bây giờ vô check này đụng mới đứng gặp hai thằng nữa. Ông này cút rồi. Sợ. Biết rồi, lần này đụng má, biết rồi. Cái này để tụi nó đặt bom dễ quá. Trận này Leo chơi con Sage không hay. Khó. Trận này con Leo chơi con Sage này không hay. Nãy giờ bị lỗi thông minh nhiều quá rồi, trận tường toàn chết rồi. Này trai. Này trai rồi. Đó, thấy không? 2-1, thấy chưa? 2-1 đụng, bây giờ nó đéo xạo luôn mà, nó ra nó bắn luôn. Hết ba này đụng, bắt đầu giật tay rồi đó, lấy lại tự tin rồi bắn bắt đầu đụng, tới công chuyện luôn rồi đó. Đéo sợ mà.
Nhưng thôi, coi như là trận này Ducky có bắn lỗi thì nó cũng hồi nãy nó cũng đền bù lại một round rồi. Bắn cái round nãy độ mới giết bao phải luôn. 7 năm cũng được. 7 năm là một kết quả ok. Không đẹp thôi nha, không đẹp cho bên thủ thôi nhưng mà đừng chấp nhận được. Đúng rồi, giờ mình quan trọng là coi nè. Coi Lao này nó thủ với con bài hai smoke này nha. Thật ra con bài hai smoke này á nó không có sức sát thương nặng lắm đâu. Nên nói thật. Tại vì á tụi và đến tích này nó dùng hai con Lulit này á, chạy vô nhanh lắm. Có tường này tụi nó đéo sợ. Không bao giờ tụi nó đéo sợ đâu. Quan trọng là cái map này á, cái thằng mà bắn chính là thằng Cao Engine đó. Thằng Cao Engine bắn cái map này á là cái bắn flash thật là hay vô. Nó mới canh thông minh nó flash làm sao mà đẹp á, để đồng đội nó ra bắn nhau á, chứ mà đụng á ông flash thông minh lỗi á không có mù ai là cút à. Calls enough to keep Fnatic on the toes, and the individuals are stepping up, and this is the perfect time, right? Because the trophy is on the line. Fnatic are still just a half away. I love where your head's at, Mimi Achilles. We had asked who needed to step up, who needed to be the catalyst for a comeback here for Loud, and it was Sonic that put the responsibility on. Yeah, we have, and so far it's been looking decent. Stat-wise, still not going to be near the top, but he has been. Thì nó lấy bài Molly của Viper em, lấy tường của Viper kẻ quá, lấy tường của Viper kẻ quá, vừa thủ mid vừa thủ A luôn cũng được. Hoặc là nó thủ B sẵn luôn, nó thủ hẳn cái B luôn cho kia solo cái Heaven cũng cứng mà. Để coi. Tại vì con Viper này nó cũng có trò nó thủ B cũng khỏe mà, nó vẫn còn trò quanh quay ở bên nó vẫn còn trò quanh quay ở Heaven B mà. Đúng rồi. Tường Viper thủ Viper vẫn là thách kình cho được, biết A biết B vẫn được. Tụi nó mà quan trọng á, nó bắn cái bài này á là nó bắt cái thằng nhảy vô thôi. Mấy thằng nào mà nhảy vô nó bắt chết trước. Mấy thằng sau lưng là đi bộ vô không được với cái bài này đâu. Tại ví dụ như này, em đi vô A hay vô B gì á, em mà gặp ách xa thì nó kéo. Là mấy thằng đi xa sẽ bị chậm. Em gặp Viper nó sẽ molly em đi qua tường molly là bị kẹt lại hết. Cho nên là chỉ có hai thằng Ducky với Chronicle là sẽ qua được qua được cái side đó thôi. Cho nên là tụi nó tính là nó bắt Lulit đó, nó chơi cái này nó bắt Lulit đó. Để coi bắn sao thôi. Kìa nó thủ A kìa, đó để tường. Đó giờ đặt bậy đẩy muốn biết luôn nè, má tự tin vãi luôn. Xong rồi. Báo này bắn rén rồi. Đấy. Bây giờ chậm một nhịp thôi, nhảy nhá chậm một nhịp là thua. Đấy chưa, bài Ducky nha. Nhảy nhá chậm một nhịp thôi là thua đấy. But look at this gap. Boaster all the way through on A. Oh, he's not wasting any time. Look at this. He's got all the way up. Massively deep here. All has to be used to replay. I mean, he actually, he knows that less is around here too because he heard the wall being thrown. So that kind of stopped him from going deep into screens. What's a ball to be made? He's got a bit of a feel now that the defenders have been pulled towards A. Năm Rodet là độ má là ra pistol thôi, piano à. Hai mắt kia là phải độ má nhà lồng xe hơi rồi em. But I don't know how Fnatic would read that. And look at Boaster. Attracting all this attention. He's the man of the hour. A lightning rod for it all. And he's pulled these players. Loud are so uncertain of what the play is. It's a reclearance from them through into ramp, and they've got to be aware of this now. But Fnatic, they've been gifted a time. Bóng B bắn retake. Can they strike? Can they take it? 25 seconds left. Boaster still. Giữ này lại, rồi còn phải giữ này lại. Ôi trời, má Buster bắn độ mới bắt dữ vậy. Vô phát cái một mình nó phát nguyên cái Saya xong độ mới giết một luôn. Chè. Bom sống nha. Chết Leo rồi. Đừng. Đúng rồi đó. Đừng. Chiếc nhẫn lên. Đúng rồi, bắn đúng rồi nè. Happened to defuse already, it's not planned for him. Chronicle struggling. Gets off the spike. Happened to defuse still. Not all the way through, it almost was shambolic. Leo làm cái lồn gì vậy ta? Chronicle đụng má vội quá. Chronicle cuốn quá, quên mất còn trái này, đéo thèm ném nè. Trời ơi, còn cái này mà đéo ném. Đen thế.
Lo trận này mất phong độ quá. Leo mà yên ở được góc đó sao mà nó chết thì cũng đụng, không có bắn như nhảy lên bắn cái lồn mà. Nãy giờ đang từ bỏ lợi thế của tụi nó nhiều quá lồn em. Nãy giờ tụi nó đang từ bỏ lợi thế của tụi nó nhiều quá lồn á. Đó. Đó chưa. Leo bị xe đụng chết đó, trời ơi, đi mà khó điên luôn. Rồi xong tới rồi đó. Đây rồi, Alpha chết rồi. Hay, đụng mà với đường 1-2 quá. Biết đường 1-2 mình luôn, ngon. Không vô được đâu. Rồi còn sống mà sao mà vô. Rồi đi còn đừng chết là được. Cái lồn gì vậy ta? And the most to do. Chronicle, it's all about timing. It's all on this. Judge, wait for it, but a flick of a wrist. Đụng chi ta? Đụng chi à? Anh đéo hiểu. Ê, này nói thiệt. Đéo hiểu luôn. Anh đéo hiểu tại sao phải đụng cái móc đó luôn. Rõ ràng là cái móc đó là của mình mà. Tại sao mình phải đụng nhờ? Trong khi bơm thì chưa đặt. Cái bơm gì đó, đó, có làm lồn gì đâu nè. Đó, trái bơm nè, làm sao mà nó đâu có đặt, đâu có thằng nào đụng trái bơm đâu. Spam cái gì vậy đó nhờ. Tự nhiên em thấy không? Tự nhiên đặt trái móc đó xong rồi spam có làm gì ra? Anh chưa hiểu được. Rõ ràng luôn á, Mister chỉ cần đứng yên thôi á. Quả đó mà vô đụng á, Rodical nó thùng cái lòi lồn đó. Nó khó thế nhờ. Đéo bình tĩnh rồi, team và tích này sắp vô địch đéo bình tĩnh rồi. Bình tĩnh lại tí là được rồi. Rồi, tới đất kỳ rồi. Khó. Hay. Khó, mất cái súng luôn. Mất cái súng luôn. What is that? A collapse sheriff kill. The bonus was supposed to have no bite, but it's in the hands of cho lấy cái súng. Cho lấy cái súng. Hay. Làm được. Bắn từ thôi, win mà, 50 giây mà. Nhiều tham mà. Aspas on a flank, he can updraft over the top of this. Wait, he can jump around. No, can he? Wow, he does. The trip's no good. The roar of the crowd might just be hiding all of it. Right from behind, Albion none the wiser. A decision is made, a refight, a reswing, but he ain't. No way in hell. The bullets go wide and the crowd goes wild. Lại mất thời gian rồi. A genuine greatest of all time performance prior to this in the BO5. Eclipsing tens from original Reykjavik. You'd think he was good for that. But my God, Loud, pull out the bonus round. Oh. The fans are not happy with this. Fnatic, they need to cool off, cool down and reconstruct exactly how they want to take the rest of this map. Đó. Chở hết rồi em. Nhìn là biết mà. Chở hết rồi đó. Hiểu không? Đôi khi đồng đội chớ không phải là bản thân nó chớ đâu. Do mình nữa. Không, cái này là nói thiệt. Bởi do mình nữa, đôi khi em bắn á, mình làm vài pha kiểu ngu á, xong mình để cho đồng đội vô thế khó á, xong đồng đội bắn đéo được nữa, đéo với được người á, đá hồi đụng á, em chớ là chuyện, em chớ là rõ ràng là em dính rồi đó, nhưng mà đụng em lay cho bạn bè luôn, lay cho đồng đội vô thế khó hoài bắn đéo được là lá hồi chớ còn mạng nguyên tim, cứ bị ủi, bị người ta ủi mặt hoài là bắt đầu tới công chuyện. Ê, team 5 người là đó lý do đó, đó. Phải bắn đều, phải bắn đồng đội vô. Tai hại đó, nói thiệt mà, mấy đầu đó là tai hại đó. Đồng đội cứ chết, em cứ chết, đồng đội phải phiêu vị trí của em. Trên đường chạy về cái bị người ta giết, đụng nó phải cay không? Đó, cứ vậy hoài, cứ làm 1-2 lần vậy là lòng kia nó tiêu luôn, lần đồng đội em nó tiêu luôn mà. Còn cái chuyện mà em đẩy em chết là chắc
chắn rồi em, nếu tâm lý lùn em tâm lý nó đang mày đẩy mày chết là lỗi mày rồi. Nhưng mà đồ mấy cái thằng mà chịu hậu quả lây là cái thằng đồng đội của em á, thằng đó mới mệt á, thằng đó nó đéo qua nó vượt qua được tâm lý đó là đủ mới muốn lùn. Leo là một ví dụ rồi đó, giờ khổ quá luôn. Nãy giờ mất một hết luôn. Hai má bay điên luôn, hai má bay đủ quá như một vị thần luôn, giờ đang chớ điên rồi nè. Đó, giờ phải bắn kỹ vô. Nãy giờ đã đủ mà, nãy giờ phải đã thích bắn đó thấy không? Vô bắn hơn người không đó, bắn nãy giờ cũng hơn người, cũng đâu phải là bị người ta nắc đâu. Bình tĩnh thôi, kiểu như đang overhit em, không phải là mọi kiểu overhit á. Đang muốn được má, đang muốn đè người ta luôn á, mà khó. Mấy thằng này nó cũng cứng mà, tụi lao này cũng cứng mà. Team lao này chỉ bị là hai thằng kia còn trẻ quá thôi à. Để hiểu luôn, đi cầu lắm lồn luôn. Nè đó. Để hiểu đi cầu lắm lồn luôn này thấy không? Tự nhiên đủ má 2 năm đi bật ulti này thấy không? Đó. Đó dấu hiệu đó, tới rồi đó. Đó, tới rồi đó. Tới rồi đó. Khó hiểu quá luôn. Mới tham ao xong đó, piano. Hai tham ao em, lúc nào cũng vậy mà. Piano, mỗi team 2 tham ao. Nobody on Loud looks comfortable in those spots. They've been able to recover the rounds in different ways, but the actual getting into post plants has been working fairly well for Fnatic. Fake TP from Boaster, threatening some B main control. Is Aspas scared about it? Is he hell? Không, tụi này đâu có sợ. Vô phá như mặt ra giờ kiếm người giờ. Đó. Để coi đẩy luôn. Thấy không? Thấy nó bắn không? Để nhìn nó bắn nè. Đó, đồ mà đẩy luôn. Đéo sợ. Đó, sợ lồn. Đó, đẩy nữa nè, đó, đẩy nữa nè. Belia. Thấy chưa? Khổ chưa? Rồi tích giờ rén thấy chưa? Đó, rồi đồ má lộn con mẹ rồi còn. Tech bao liên quan đâu em, tech bao là có vấn đề mới tech bao chứ đâu phải là được nhiêu lần đâu. Thì rõ ràng chỉ tech bao là có vấn đề mới tech bao. Đó. Thấy cái bài của nó chưa? Em thấy chưa? Nó bắt là nó bắt được clip. Mấy kia vô đấu được đâu. Đó, rồi xong rồi đó. Tạm biệt. Đó. Phải không? Bí rồi đó, còn thích giờ bí rồi. Thấy không? Nó bắt mấy con này là nó bắt mấy cái thằng mà chạy vô sớm, mấy thằng duelist đó. Còn mấy thằng kia nó không có cần, mấy thằng kia không có vô được, đâu có lo. Mấy thằng kia lúc nào cũng vô sau đó. So difficult to get yourselves back into a series like this when you're 2-0 down and didn't really have a chance on the first couple of maps. Đó. Rào tay rồi. A better understanding of what they need to be doing. Stopping the site hits from coming through, and the Fnatic don't have a second layer to their game. Bí em ơi, bị bí rồi. Đó, bị bí rồi. Đó, đẩy mid tiếp nè. Đó. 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 Đẩy mid tiếp. Đẩy mid tiếp. Hên quá, Leo có hồi sinh. Đẩy hên quá, Leo có hồi sinh. Leo có hồi sinh pha đó, pha nãy là phải đã tích thu rồi đó. But Fnatic do have a player advantage right now, and it looks like Les is going to get pressured. Quan trọng là Phaser này đéo dám bò Heaven. Phaser bắn rén quá. Phaser bắn rén quá, không dám bò Heaven này. Rồi một A một B, xong dễ xử. Chạy về CB luôn, chạy CT luôn, ép 3 đường luôn. Ok, ok à. Phaser lậm lùng vậy ta. Rồi khó rồi, đậu má. Công ty đồ má tự nhiên đang dễ thành khó luôn, xong luôn. Giết hết. Thôi quá, trời ơi. Leo cứu mọi người rồi. Rồi Buster bắn lỗi.
Ôi hên, nó cầm dao. Hên quá, còn cầm dao. Come on, TZ nha. Cầm nhiều em ơi, dao đẹp mà. Thôi, phải xô cho mọi người biết mình có dao đẹp chứ. But I just love this individual decision making from Leo to go all the way through screens because it creates such a pinch on that player on site. His raw skill on Má mà này mà Leo bắn hụt là thua luôn. In terms of how he takes Nó lồn the fight. má. The pull just not quite timed early enough. Hên bãi luôn. UTB. Giờ này buộc là phải pressing mid luôn. Bây giờ buộc là phải pressing cái mid luôn á. Nhưng mà khó nha, thằng Lòng Sát có ulti. Ba này Leo hết ulti rồi. Bây giờ mà ra giết thằng Lòng Sát, ăn một quả ulti của nó thì giờ phải đổi nhiều người đó mới phải trả giá lớn á. Ui. Má phải giờ giết đường này không ta? Thấy rồi. What is this from Les? Les could just be overheating. Why on earth is he so determined to take this fight? Má láo lồn thiệt. Rồi. Xe lỗi. Sao? Đủ má láo chưa? Camera bắt rồi, đéo về mà đứng chơi luôn. Sao cả? Chưa được. Khó. CH bảo ulti lên giờ mà. Hết cách rồi, hết đường đi rồi. Chạy về nhà CT gặp H3 để giết hết. H3 giết hết giờ. Wow, easy there. Ông này chớ luôn. Hay. Đủ má, cảm ơn Aspa luôn. Móc lại. Này Ki là đây nè, đó Alphazer nè. Alphazer bây giờ phải thể hiện tuổi trẻ. Phải giết được một. Quay lại giết thằng em mình luôn. Buộc phải giết một. Buộc phải giết luôn á. Lẹ. Xong. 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 Hai ông thần chọn vị trí. Ông Trần Rodico ngồi góc chán quá. Fnatic are forced to scramble in this map and really pull some unique mid-rounding out to have a chance. I mean, you're seeing how stressful it is for them to be able to take mid. And, I mean, Leo is rough to die in that position. But Loud are playing so well here. This is what you were looking for on Ascent, honestly. Vẫn ăn hay không rồi, đang ăn hay không rồi em. Cùng lắm 2-1 thôi mà. And we saw in their game against DRX. Nó hai bấm gì à? Làm sao bấm luôn Tết à? That one went all 5 maps. Được rồi, nó còn vẫn chưa chơi Ray được rồi. Nó còn phải tập lại, tập bắn Ray lại rồi. Aspas, no sound cues, paranoia, TP across, but this time Boast has managed. Percentage play, just bordering from insanity to genius. And of course it doesn't work out, high ground position! And a clearance Chưa xong. How? Chưa xong được. Crazy TikTok wall coming out from Leo. And Dirk is going to keep this position for the post plant. Chưa xong được. Spike planted, Nate. That's TikTok. Mày TikTok giết á. Mày có tường TikTok giết á. Cay chưa? Now a couple of different flavors, some very unusual mid-rounding. Em thấy không? Em thấy không? Cái map này á, độ má con lò H-cha nó mạnh cực kỳ luôn. Anh nói thật. Anh nói hiện cái tụi em map này H-cha độ má thủ chỗ nào cũng cứng luôn á. Thủ ở đâu cũng cứng luôn, anh nói thiệt. Độ má này là phải nớp rồi đó. Game này cái map này á mà đéo nớp độ má H-cha là vua map này luôn. So things are going to close. The gap getting smaller.
But at any moment here, Loud can push it across the edge. Cross the finish line of the map. And take us to Lotus of all places. I know. Hay. Not gifted with it. Not that time around. Maybe one collateral. That's all he's going to be getting. Không phải em, vua có mọi máu là không phải. Thật ra là có mấy máu nó đâu khỏe đâu, có khỏe đâu Khánh. Map phát chờ với lại map gì này, map phát chờ với map nó có chưa ra map phát chờ thì phải không nhớ nữa. À chưa map phát chờ. Mai boss nó không ngon, thời điểm đó không ngon. Mai boss không ngon này, map re cũng không ngon. Về sao map re ra cũng không ngon đâu. Em hiểu không? Nhưng mà thời điểm đó người ta chơi con Astra nhiều là gì đâu má, nó đéo có sự lựa chọn nào ngon hơn nó ngay lúc đó thôi. Đấy, cho nên là thời điểm đó là người ta chọn nó, nhưng mà riêng cái map iBox này là con Astra này xịn phải luôn, anh hứa. Ở những map khác em có thể thay con Astra được, nhưng mà riêng cái map list này em phải cầm Astra đủ, cầm Astra khỏe lắm, anh nói thật. Tới bây giờ nó vẫn khỏe luôn á. Còn về sau thì mọi người bị nớp rồi, meta hay đổi rồi, học có nhiều ra tướng mới em, rồi học theo những cái meta mới rồi map mới thì nó nói riêng là nó sẽ bị rồi có con Viper nữa thì người ta sẽ đổi map thôi. Nhưng mà thời điểm mà có Astra này khỏe thì cái mới có map iBox thôi Khánh à, cho nên là sự lựa chọn là Astra này vẫn là rất là ngon. But still a long journey from that. Focus on the present. Everybody in the arena willing them forwards. One big moment, one superstar play, one good call from Sadak. And we'll be headed to Lotus and make a serious series out of this. Tại vì cái người nào á mà design cái con Astra này nó quá mạnh đi. Tụi nó đéo ngờ, nó thật. Thế con Astra này nó là một con smoke hoàn hảo. Vì sao? Nó cover hết, khả năng cover của nó là hết map. Và nó đặt sao rất là nhanh. Đặt cái kích hoạt liền. Thế lúc mà tạo ra cái con này đéo có ngờ tới đụng nó mạnh phải lồn vậy. Thế thật ra là nớp, tính ra cái con này em đừng có nớp cái khả năng mà đặt sao của nó. Anh nghĩ vậy. Cảm giác vẫn ổn, em chỉ cần giảm bớt số sao nó lại thôi. Hay là tăng delay lên thôi. Thì nó vẫn ổn, anh nghĩ nó sẽ ok hơn. Còn nớp chỗ này nặng quá. Cũng đúng, rõ ràng khả năng cover nó quá tốt mà. Bay thì tạm được thôi em ơi, bay không ngon, tại vì bay nhiều đường quá không cover hết được. Bay buộc phải có mấy cái móc bự á, thì móc của Astra lại hơi nhỏ, nó lại hơi nhỏ, cho nên là hơi khó chơi bài đó. Bởi vậy mới nói là biết tại sao không Tim, là do sức sáng tạo của con người đó là vô hạn, em hiểu không? Tại vì á, một người nghĩ ra nó là một chuyện, là nó là người thông minh rồi, nhưng mà lại có những người sẽ thông minh hơn nó, nhưng có những người sẽ thông minh hơn các em nữa, người ta sẽ nghĩ ra cách để vận hành cái con nó mạnh nữa. Rồi map sao thôi. Đúng rồi, mấy này hình thức bắn lỗi tay, không có lỗi gì hết, lỗi tay thôi à, nói thiệt. Mấy này nãy giờ nhìn hình thức bắn toàn lỗi tay quá luôn. Bây giờ bắn lỗi tay hoài luôn á, đấu tay đòi thua hết, đấu tay đòi thua nhiều quá. Thì cái map này dở nữa là ai không? Cái này lỗi kêu là Leo, nhưng mà dở nhất là ông Apazer. Nó này Apazer bắn không hay. Cái này Apazer đúng ra là cái ron của nó không phải là cái ron đi ăn hôi. Ai nói thật, cái ron đi ăn hôi của map này là phải để thằng Leo đi theo ăn hôi. Còn cái thằng Apazer này là phải là thằng đi bò. Ông cũng đéo bò được ở đâu hết, ông toàn đi theo ăn hôi không à. Khó lắm. Map này không, thằng ăn hôi phải là thằng Sage. Cái thằng mà đi bò gây khó chịu á, hay là cái thằng Cypher này nè, ông Apazer này bò không được.
Giải này luôn em ơi, giải này em phải bắn bình thường, tròn vai thôi. Giải này nếu mà MVP cho team MVP cho team phải tích là thằng Leo anh nghĩ, tại vì impact của nó cao. Ducky bắn kinh là chuyện bình thường. Nó thiệt, ở cái team phải nó tích thì Ducky bắn kinh là quá bình thường. Đó là chuyện diễn ra đụng má mỗi ngày luôn á. Nhưng mà Leo là đụng á xứng đáng là được điểm 10. Rodico bắn chán lắm em. Nó thiệt Khánh. Em nhìn thằng Rodico đi, nó là đang bắn flash á. Nhưng mà cái flash của nó là không phải là nó biết chơi flash mà nó đang là bắn flash theo kiểu là phải fill cho người ta đó. Nó là đang bắn fill chứ không phải là bắn flash luôn. Là bắn không có thuận tay, nhìn nó bắn không thuận tay á, nó thật. Tại cái team này đa phần em nhìn đi, nó team này khả năng là để tạo space cho thằng Ducky hơi nhiều á. Bắn cũng hơi khá xoay quanh thằng Ducky nhiều chứ không phải là xoay quanh thằng Rodico. Cho nên là em nhìn em cảm giác em thấy thằng Rodico không có nhiều lối bắn, không có cần phải make play nhiều lắm. Kiểu bắn cơ bản thôi, Rodico nãy giờ em thấy toàn bắn cơ bản mà đâu có làm gì đâu. Thì đó. Đúng rồi, cho nên là Rodico anh nghĩ là ở cái team cũ thì nó cái role nó bắn nhìn nó khỏe hơn, bắn nhìn ok hơn, còn cái role ở bên này nó bắn kiểu bắn flash mà phải fill cho người ta, cho nên là hơi trong trên đấy, nó không có nhiều role. Em nhìn nó chơi con Ray cũng không yên bắt nhiều đâu, kiểu là bắn cơ bản thôi. Là nghĩa là mày tới đó mày tới đó mày làm cái này cho tao đi, rồi mày ném nay, rồi mày dậy thôi, rồi mày bắn thôi, rồi mày giết người thôi. Đó chỉ đơn giản vậy thôi chứ cũng không phải là phải làm này làm kia nhiều quá. Còn đa phần bắn cái team này Duelist là thằng Ducky này thì nó được quan tâm nhiều hơn. Rất may là nó vẫn làm tốt nhiệm vụ của nó, cho nên là tụi nó vẫn tiếp tục tin tưởng này thôi. Thằng H3 thì vẫn là Duelist Tato mà em, đẳng cấp thế giới mà em, nó vẫn là đẳng cấp thế giới thôi, không phủ nhận được đâu em ơi. Vô tới đây rồi, nhưng mà ngày hôm nay phải thích bắn đội hình, phải thích bay quá thôi chứ. Hai map đầu phải thích bắn kiểu ao trình phải lồn ra còn gì. Cái team lao này á là phải kiếm thằng bắn cái con Initiator điếm như thằng Sassy á. Hai cái thằng mới này là tay to hơn Sassy rồi đó, nhưng mà không có điếm. Phải kiếm thằng bắn điếm á. Sassy thấy vậy chứ nó bắn điếm lắm á, nó bắn khôn á. Kiếm thằng được chứ. Đúng rồi. Around the world are out in force today as Loud pushes the series to map number 4. We've got watch parties in Buenos Aires, Mumbai, Los Angeles and London, just to name. Energy đồ má về nhà sớm cũng vô coi nữa. Just another hour or so at the very least as Loud has handed the very first map loss of the entire tournament to Fnatic here, Bala. Yeah. It's not going to be the undefeated streak that we might have thought after map 2, after Fracture. And we're going to map 3. I think that was a ridiculously good comeback for them on split. Just the fact that Fnatic even came out on that looking pretty good still. Looked like Alfear was going to start having a game with the anchors, and they adjusted very well in the second half. Yeah, they really did. And for the side of Loud, it really felt like they were just like reinvigorated in this game. The individuals started stepping up a lot more in the second half. Nãy giờ hình như là đủ má, chỉ có kênh YouTube đó là bị crash thôi đó mấy đứa. Nãy giờ coi này đâu bị gì đâu. Nãy giờ coi suốt đâu bị lộn đâu ta. When the going gets tough, when the pressure applies, they're fantastic at coming up with these miracle rounds in scrappy situations, like the pistol round here for Sidok. Whereas on the other hand, for Fnatic, em tiếc mùa này không thấy Victor muốn lửa nữa. Trời ơi, anh nói em nghe, thằng Victor nó bắn như cái con cặc luôn rồi đó. Anh nói thiệt, thằng Victor này nó bắn đủ má nát lắm rồi. Nó là giống, nó cũng là một kiểu là độ má tới giới hạn rồi đó. Nó là giống như là tới giới hạn rồi đó, đéo có gì mới luôn á. Nó bắn đéo có gì thay đổi luôn.
and they can't get that bonus round win in the second half. Dropping that gives that major momentum swing over to Loud and really stop Fnatic from getting themselves back into that match. I got to give credit as well to Les, especially on that second half, for him to maintain composure, shut down a lot of the rotates that Boaster was calling that made those rounds chaotic, like you were talking about, Mimi. He thrived in those. Một phần là do mấy thằng lòng đó đéo thích nghi được thôi. Mấy thằng đó đéo thích nghi được lối chơi mới thôi. Hồi xưa bắn lối chơi, bắn hồi xưa bắn cái team optic cũ khỏe quá mà. Có một giây đồ bắn ADS như một con quỷ luôn. Địt mẹ sao lại còn bắn chamber nữa. Bắn nhắm nó tiện bên lồn mấy rau nhiều rau đồ. Dây nó cứu quá bắn khỏe bên lồn. Tầm này đéo có thằng nào bây giờ tầm này hơn đéo có giày đéo có bắn kiểu phết kêu được để mẹ mấy bố toàn phải vô en trai khó nhìn khó ỉa. Vô gặp mấy bố giống như team gặp H3 này đâu má ngồi nó ỉa vô mặt. And Ospas as an individual did great in varying up his play, going different directions, and still finding impact consistently. That's a pretty steady ramp up. Game 1 to 2 to 3 there for Ospas. And so if he starts getting cooking for real here, Seth, now I'm wondering what he can pull out on Lotus. So that's what you want to see. But the big question is, Lotus, right? Yeah, exactly. Is it just going to be a similar situation where we have, you know, this raised jet coming through once more, but with Lotus. Every spike site map, it feels like that really limits the amount of utility that you have. I'm really curious to see what they put together. Yeah, I mean, given what we've seen on Pearl from them, on Icebox from them, and now we're going to see what they go for Lotus here. This is a map that Harbor can work. I think this is a map that we've seen a team try Harbor on at this tournament, and I think very much so that Loud is going to maybe try for that. And that's why I was saying Icebox pushing all the way back towards the map 5 for Fnatic is kind of staying away from that strength, that rock that has been there for Loud in these Harbor comps. Yeah, and I think that in this composition, I'm wondering if they're going to maybe try and pull out a double controller composition. Omen has had quite a prevalence on this map. The power of those teleports to get across to Rubble, get early space, find those paranoids as well is fantastic. But on the side of Fnatic, they've ran a comp unique from most other teams in this tournament. No Omen, no Breach. Instead, they're playing this double controller composition where they're kind of putting an emphasis on the fade raids and on Durka instead. Yeah, I don't think we're going to see too many adjustments. I mean, Bala was kind of talking about it before. These are two teams that don't really like to shake up their comps too much. So expecting to see that Viper raise out. Mẹ nó tưởng mấy ông này bắn 3 không rảnh ra ngồi chơi qua Long xíu. Mấy bố này bắn con đỉ mẹ nó mấp 4 luôn rồi. Có dấu hiệu mấp 5 nữa chắc tao đi ngủ quá. Mẹ nó tặng coi thêm một phớt háp nữa thôi á mà bắn như lồn bố mày đi ngủ luôn. Mệt quá rồi, đéo giờ tầm này đéo cổ vũ ai nữa, đi ngủ. Ra chơi ngủ may sớm dậy chơi qua Long em ơi. Game đó delay 3 ngày, delay 2 ngày rồi, không thể delay thêm được nữa. Delay thêm nữa chán lắm, nói thiệt. Delay nữa là chán lắm luôn á. Bắt đầu có dấu hiệu delay nữa là sẽ bị giảm nhiệt á. Sao cánh báo? Qua Long em chơi được em. Anh đánh giá game nó 7 điểm. Showing this comp from Loud is a sign that they're prepared. It's a sign that they're going to be comfortable on this map. If we saw anything else, I would have been very scared. Đây một phần nữa là nó có rắc trên link name ở đây rồi, cho nên là đánh giá cao hơn tí nữa 8. Come down to Mini's timeouts and posters to come up with a plan. Loud is picking up steam here in our grand final. They've already brought us to 4, but the question is, can they bring us to 5, Seth? It's all going to come down to this Lotus. It's a scary beast that you're up against. Taking a look at the scoreline that Fnatic posted on this map just a day ago. I mean, like I said 2 days ago, you're able to stop. Trời ơi, game dòng thể loại này 7 điểm là cao rồi đó Khánh à. Đa phần là không được chấm điểm cao là gì, nó cảm giác có nhiều người cảm giác game này nó khó với họ không chơi được cho nên là họ vô họ chơi bị bot hành rồi họ xóa game luôn. Thành ra là điểm nó mới thấp vậy á chứ không phải là game nó dở đâu. Game gì là mấy dòng game này như này là ok lắm rồi. I mean, if there was any conditions for something like that to happen, it would be with Loud, it would be with the crowd. It has not happened. DRX is literally the only team to have even gone the distance to attempt it. So it's a long task ahead. Nhưng mà cái game này nó bị cái lỗi lớn quá. Lỗi co-op nặng quá. Lỗi co-op quá nặng. Lỗi co-op nặng quá. Bị lắc như thế này sao mà chơi. Anh coi rồi đậu má, anh coi lỗi anh coi tụi nó chơi B5, người ta chơi B5 co-op đậu má chơi mượt điên luôn. Chịu thiệt. This is Fnatic taking the first punch of the tournament. I think though their split is one of those maps that are super more disorganized than you're used to seeing from the rest of the comps. This one we just saw against Na'Vi the day before is a lot slower, it's a lot more coordinated. Well, the 6th man is fully behind Loud here. The question is, giờ hết Long game nào mới không? Hết em ơi. Hết Long là hết game rồi đó.
Bây giờ chỉ có đợi cuối tháng này á, là 20 mấy tây tháng 3 này á, thì nó sẽ ra game Resident Evil phần 4 remake lại. Là một game kinh dị góc nhìn thứ nhất. Góc nhìn thứ ba chứ quên, anh xin lỗi, góc nhìn thứ ba thì phải. Nghe bảo là phần đó rất là hay, nhưng mà anh chẳng biết nữa. Anh kiểu bị hơi ngáy em, hơi ngáy thể loại zombie á. Hơi ngán, anh hơi ngán kiểu vậy, anh không có hảo cảm với mấy thể loại zombie lắm. Thì đó, bây giờ đói game rồi, phải vậy đó, ổn chưa? Bây giờ bữa giờ đó cái game War Long này có dám chơi nhanh đâu. Chơi nhanh là hết game á. Chứ cái tầm game War Long này anh thấy dễ lắm. Hôm giờ chưa có con boss nào mà anh phải đánh tới lần thứ 5 hay lần thứ 6 gì hết trơn á. Vô ủi gai sầm mẹ. Cùng lắm là tốn một lần để coi chiêu của nó thôi chứ. Chưa biết nữa, chưa thấy có gì thách thức anh được nữa. Mà hay chưa? Hay chưa? Kết hợp đẹp chưa? Độ má mày vô đi. Hết game chơi lại Neo 2 hả? Nếu mà hết game thì anh sẽ chơi một là anh chơi gì đó quên mẹ tên này, gì đó Xenoblade 2, một là chơi lại Xenoblade 2, hai là chơi Neo 2, một trong hai game đó thôi. Rồi để coi hết game đã, từ từ tính. Xong rồi, map này luôn, map này khởi đầu vậy là ok rồi. Hay quá. Đây nè, em nhìn để ý nè, thấy không? Em nhìn nè, em nhìn nè. Bây giờ em mới thấy cái thằng Leo này nè, nó bắn cái con này bắt đầu nó mới bắn vào tay nè. Đẹp chưa? Combo đẹp chưa? Em thấy không? Khi mà em đã chạy vô trong, em mà đã chạy vô trong cái kéo của con Astra này rồi đó, phần trăm mà em sống khó lắm, nó thiệt. Phần trăm mà em sống được khó vãi lồn đó. Ai đứng trong đó là chỉ có cút thôi. Khó chịu lắm kìa. Chơi Neo thì anh phải một là downrank về, hai là phải lên PS4 chơi lại, tại trên PS4 có full DLC rồi, mà thôi giờ game nó cũng cũ rồi, downrank về chơi mẹ cho khỏe. Mà tới lắm rồi đó, bắt đầu tới rồi đó. Map này nhá, Monster hoặc là Alphazer mà có ulti sớm á, độ má tụi lao này chắc đi về nhà luôn, em ơi, khỏi bắn nó thất được đi về luôn. Hơi bị mệt với nó đó. Phi không nổi em ơi, combo Molly rồi độ má móc quanh quay rồi kéo các kiểu rồi độ má hơi mệt á, chạy qua là bắn chết á. Tính ra con Viper map này hay nè. Nếu mà anh mà còn anh mà có bắn anh mà có bắn giải lại là tập bắn Viper, bắn con này nè, bắn map này hay nè, con này bắn Viper hay nè. Im bắt nhiều. Thôi xong rồi. Đánh lỗi rồi đó, ông này chơi có đúng một con Flash thôi, Flash kiểu đó đó. Chạy luôn, đẹp. Retake. Đó. Mày. Hay. The coordination from Fnatic in these moments is still really good. I love this discipline that we're seeing from them. Rồi anh biết hả? Lo gì em coi mấy hôm nữa 10 tây tháng 3 này là bắt đầu bắn playoff giải Visitor Việt Nam mình, là em coi mấy team Việt Nam mình đâu má thay meta hết giờ. Lá hồi vô coi đổi layoff bắn lum giờ. Viper tường B hả? Viper tường B là sao em? À thủ cái tường B hả? Thủ bình thường em. Đó, cắt vậy được anh mà. Anh không biết em ơi, team của anh không biết. Có khi thì đó cũng là một team xuyên chơi mà.
Turret's going to be revealing quite a bit. Durka just has to contain here. Doesn't need to peek. Mà ông đất cơ này tới lắm rồi đó. Em nói thiệt luôn, ông đất cơ này là đụng má tới lắm rồi đó. Nó chạy vô, nó bắn như vậy rồi đó mà vẫn ló ra nhìn á. Đụng á đất cơ này mới đụng dấu hiệu đần đần rồi đó. Nó nói thiệt luôn á, ông đất cơ này dấu hiệu đụng má đần đần rồi đó. Now got his ult online. Yeah, that's pretty huge. Cosmic Divide. Now he's going to be using it. Why not? Throw it into the mix. And alongside it, fight's being taken. And it's all coming up. Hay luôn. A kill feed of green. And it's vibrant. It's looking good. Thằng mình lỗi rồi, Alpha ra lâu quá. Winnable for Sadak. Instant trade. Sadak repositions here. Is it going to be known? The answer is yes. And that's so Mà Booster bắn quái luôn. Dodging, juking, weaving in and out. Lò má Booster round nào cũng làm ba round liền rồi đó. 3 round liền. Really solid movement. Very nicely done. But from Loud, I expect Aspas to be able to win that duel. I expect Aspas to be able to take out Chronicle. And I certainly expect Tui's to be able to get a trade. Bắn thì bắt cao thiệt These are the luôn. moments that have been seriously Sau này Chronicle bắn hay nè. Loud down in big rounds. Hay quá. And if you want to start an era in Valorant, if you want to get back-to-back titles, lift a second trophy, Ê! bring Cowanzine and Tui, Má gì vậy? you know, make your mark Ôi giời on đất the ơi. Brazilian scene. You have to see Loud winning those rounds. You have to see Loud winning those moments. And everything has gone the way of Fnatic apart from Split so far. Rồi, xong rồi. Unconventional. Miss from Durka. Xong rồi. Eventually he went for a second peek. He's always aggressive. Uh-oh. That's one of the things that's so exciting about watching Durka and Aspas play, actually. They're really comfortable on both of the duelists that are meta right now. Cascade. Thôi em, thôi. Push them back, and Anna swarm at Alvia's feet. Knew he was not going to be swarmed. But this is what's different about Fnatic's defense on the map. Every other team just gives tree there. And this team is Hay very quá, happy to bò fight. láo vô trong C luôn. It's so difficult for Loud to get through. Bò láo vô trong C luôn mà. Opened up. Dog moving forwards, but it's exchanged with the Prowler, and I believe Fnatic should know there's nothing behind. Đâu em bắn cơ bản mà em. Bắn cơ bản mà đâu có lòi ra được đâu. Nhưng mà pha này là chắc là thua rồi, pha này đéo ngờ là vô tới đây rồi. Space gain, spike nowhere near, and with 35 seconds left, this is looking a bit dodgy. Hay, Alpha Booster phải dưới 2. Isn't ready for it, he is. He spots it out. So aware that they've gave up the Xong. side, still Chronicle, what was that? Rồi cơ bắn ẩu Great rồi. shot by Sadak. Plan's gonna go down, Cove. Defensive barrier, Đấy. yeah. Not pushed away, not punished, but it does pull that spike to a bit more of a favorable position. Moving now onto the site, Leo. Faunt up top, close, spots it out. So now they know Reckoning, though, is used. That's a great response. Flash as well. This is really awkward and really dangerous. And Aspas is coming on a flank here too. He's getting in behind them. And the plant, because it got pulled, is going to be for him. Đủ má leo tỉnh dữ. How do you manage that? Mà hết giờ rồi. But still that time is being bled off the clock. Still a danger. Still a situation. Fnatic, surely you don't do it. Poster trying to stick it, does not claim half. Kills flooding in and no more time. Prior work wasn't put in. And what a huge round for Loud to claim. Cowanzine's death does not go in vain. Rifle still saved. And Loud take a massive thrifty there. Off the back of Sadak too, a player that Bò láo quá luôn. we've been criticizing, and I think fairly, for his lack of impact. He's found it difficult to get the read on the game as well, but after Split, this guy maybe with a bit more confidence. Found his way into a really tricky angle over at C and then hit a gorgeous shot to take out his Viper counterpart and open the door. Huge round. Puts Loud on the board. In what was otherwise supposed to be looking like a 4-0 lead for Fnatic. Đấy, bắn một cái pha đó, chết chưa? Thấy không? Đất kỳ bắn cầm cái nhắm bắn chết thằng lồng led là khỏe rồi. Về cuối đâu còn 2 quả. Về cuối đâu còn 2 quả Muli đâu, khỏe không? Giờ độ má bắn không? Cái thằng mà em phải giết từ đầu á, em bắn hụt, giờ độ má tai hại thiệt. Đúng rồi, thằng H3 này nó tỷ, thằng H3 này đổi tâm rồi đó em. Tại vì nếu sao ngày hôm nay nó bắn 43 chứ.
Mọi hôm nó bắn 16 người á. Nó nhìn màn hình nó nhìn nó thấy bắn 43 kìa. Trying to throw a bit of misinformation into the mix. It's Loud though that are steadily gaining that position. Less attempt was made there from him. My goodness. What a Xong kill. rồi. Great opener and look at the rotations drawn. Xong rồi, bị phát cái pha này rồi. Bắn như này map 5 rồi. Cố lên, động má, win đi. Trời ơi. Má liều bắn hay quá. Má liều bắn mãi luôn. Les has done his homework and he's got the lockdown online. Could be the difference maker, and I think it will. Chronicle forced to take his own pace, really run him down. 4 seconds remaining. Due to be detained, 3 bullets, can't get it, and not a kill in sight. Comeback rồi. Chết tôi rồi. Phải đi ngủ quá. Cái lòng này có dấu hiệu độ má mất thời gian rồi đó. I think Les has been the best player for Loud over the course of this tournament, and rounds like that demonstrate why. Finding the opener in a lurk and closing things out on the opposite side, huge level of impact, really intelligent repositioning. And after Leo's been a bit quiet on split, maybe Les has a chance here of being able to. Thôi sao em phải giờ tâm lý rồi. Take that fight directly to him. Leo was leading the charge on almost all of the prior maps. I mean, the first 2 maps, he was putting on genuinely the best performance we've ever seen in a grand final. Tough to beat. Present showcase, though. Neutral shot down, dash forwards, but no one's clearing. At least the tree area. Door trying to rotate around and spamming it. Non quá. Non quá. Good clearance. Yeah. And now it's about just being safe. You know, making sure that the flank coming out from Boaster doesn't catch anybody. It's very claustrophobic post plants here, actually, from Loud. They're all stuck on site. All grouped up, and that could cause some difficulties. But the weapons just laid down. Weapons surely are aren't good good for enough. it. Spraying it. Here with just the one. Is that 2v4? What is he waiting for? Recall star at his feet as he opens up the door, maybe? Waiting. Pops it up. Up close. That's Boaster's domain, but nevertheless, it's Loud who take the round, draw it even, 3-3. Mất thời gian cho mấy ông này. Thiệt luôn á, mất thời gian quá. Xin phép được ngã về phía sau nha mấy thầy. Faking towards tree, using Les as a lurker on the other side of the map. And Fnatic are going to take quite an early timeout. I suppose we're halfway through this defensive side for them. But this does feel like coming up, round 7 could be a massive turning point. Fnatic are 1 round away from having to go down onto an eco, and there are huge ultimates online for both sides. You're expecting both teams to invest extremely heavily. And it's tricky. If Loud get into post plants, they have the Viper's Pit to work with. But both teams are loaded with absurdly good ults. I'd say over the course of the tournament, Fnatic have been better at constructing game plans around them. Certainly have. This map on that knife's edge. The advantage that we've been placing in Fnatic's hands, that we've been seeing. Thiệt luôn á, mệt phải lồn luôn á. Mẹ nó nãy thắng có phải ngon không? Mẹ cái ông Ducky này thiệt tình á. Cái ông Ducky này đẩy láo mấy pha độ má trả giá luôn bằng cái chất dịch này luôn quá. Momentum doesn't work like an avalanche. Mostly just a mental thing. And Loud look like, from my point of view, it looks like they're back on track after split. Finding that presence in the server. And of course, we hadn't seen Fnatic's Lotus until they demonstrated it against Na'Vi. It looked excellent there.
But again, just because Loud have never shown Lotus does not mean they're bad at it. Sao chốt đéo nổi á. Và nó tích bắt đầu bắn lỗi nhiều lắm rồi đó. Aphazer là ví dụ. Aphazer như này, bắt đầu đang có dấu hiệu chóc rồi này. Ducky luôn này. So Chronicle uses his Viper's Pit to completely lock down C. They're committing Viper and Killjoy to C, completely controlling that. But Loud could run a fake here into B and A. Bắt đầu nè, bắt đầu nè, bắt đầu. For some kind of pick. Door broken. They have so much map control. Yep, it's an opening. A squeeze now into the B site. Looks like that was a Rồi solid xong. goal, Durka. Gonna rip that showstopper. Nothing to show from Xong now luôn. Viper's Pit of their own. Thầy CH này bắt bài toàn bộ luôn với cái side B này rồi. Tạm biệt. I think Leo's ult is going to be massive here. Nightfall into this and follow the Prowler. Khó chưa? Get inside this pit and still win. And there it is, Nightfall. Tagging onto Aspas. It's going to be a Prowler at his back. Maybe he can't quite hit anything. Wall, everything on this one, Boaster. Good positioning for him, but still. Time starting to be bled away. It's down to this fight that's being taken place. Alphier dealt with, traded, Loud in control, but for how much longer? The pit's fallen, Chronicle spamming. Trời ơi, đâu đi còn bắn lỗi luôn. Nana Swarms, buying him time, Cosmic Divide. That's forcing the issue. And Leo, he's holding the ground. He's a stalwart defender. But Boaster gets half, waiting for the repush. No more time, backs away, and that's Loud once more. Chết. Mẹ là bắn lỗi hết luôn. Every round feels safe with less involved. It's a Red Bull clutch for him technically, but I mean the Nanoswarm has just delayed so much time. And then he's so diligent at being able to trade out Leo there. Very nicely done. He knows it. He knows he's put his team in a position to lead the half now. Sao? Loud have won one of the most crucial rounds. I said it was a pivot point. Massive ultimates invested. Nhưng bắn về là có hết GH đi ngủ anh em ơi. Mệt quá, coi đéo nổi đâu. Nó bắn về là map 5 á. Bắn về là map 5 á, phải đi ngủ á. Mai dậy còn chơi qua lông nữa. Dậy, mấy ông này bắn như lầu. Phê quá rồi. Turret's not even watching for it. Smoked off. Moving back. Off angle held. Tap, tap, tap. ADSing looking like yay out here. Certainly doing the damage. So much done. I mean, the round already over. The big gambit from Fnatic fails. But it was only an anti-eco that Loud have managed to repel. Xong rồi. Having said that, Fnatic have only really won pistol round, the follow-up, and then the bonus. So Fnatic have demonstrated one round, essentially, round 3, where they had some form of rifles in hand and were able to put a stop to Loud. Other than that, this composition that Loud have showcased, that Loud have invented to apply to Pearl, also is working wonderfully. Đúng rồi đó Danh à. Anh cũng chịu em ơi. Mấy thằng này đậu má trước khi địch tới rồi đó. Trước khi địch tới tay rồi đó mà nó đéo chịu lấy. Ini hả? Ini thì con nào cũng vậy mà xuống. Quan trọng là em đeo có bị gì không? Đeo Ini á, anh nói rồi đó. Đeo con này á, thì cái đồ chụp lỗ tai nó đỡ. Chứ đeo Ini á, âm thanh nó chạy thẳng nhưng màn nhĩ hơi bị nhức á. Không biết em sao? Anh thì không bị nhưng mà nhiều người không bị nhức. I was talking earlier about momentum not, you know, really mattering too much over the 93 gì nữa. Và đã tích thua kèo này rồi, đã tích thua cái map này luôn giờ. GH93 giờ thằng CH nó bò con mẹ đi. Nó bò con mẹ luôn, nguyên cái team phải nó tích này bò theo nó đéo nổi luôn mà. Durka goes for aggression off the back with Alpha, yeah. Sadak does not look like he's ready for it, but he still picks up one. Getting the one kill there when he was really just being assailed from every angle is just magnificent. Still they do all that. Bullets flying through, not enough to claim the kill through into Kawazine. But he takes a forward position. Dog clearing through, spots the one, Cove. A safe plan offered. And this was such an important round for Loud to win. It's going to put a strain on the economy. Đúng rồi em. Mấy round nữa hết GH mà đi ngủ nha anh em ơi. Coi đéo nổi em ơi. Và tích này đủ má. Cầm vàng lại để vàng rơi rồi. Mà mấy ông này.
Xong rồi. Qua bắt ai bắn gì nổi. When both of these teams are so good at their fundamentals, at their trading, rounds can be over based on such a small thing. And I said at the beginning there, Sadak didn't actually seem prepared to deal with the aggression coming out from Durka. But Sadak has woken up in this game. And the shot that he hit, startled, reacted, took out the star player. I mean, look at it from his point of view. Is able to deal with Alphayer instead. And that because of the trading from Đúng rồi đó Saber ơi. seen there. Anh tính độ má. Anh đang tính là tụi này nó bắn xong map 3-0 á, ra anh chơi qua Long đó mà đụng má nó thôi đi ngủ luôn á. Mai vậy chơi sao á. Mấy ông thần này bắn này 93 mà. Đao này map này bắn chắc thắng 13-4, 13-5 gì à. Thắng không nổi đâu, ông Alphazer này bắn hết nổi rồi nè. Bây giờ độ má bắn hết nổi luôn rồi đó. Chót điên. Thế này là kèo BO3 này Alphazer bắn không hay. Kèo BO5 này chứ. Cho tới hiện tại 4 map rồi Alphazer bắn chưa có pha nào gọi là ok. Đó, đầu má hàng cộng sát nó quay cái team này chạy một vòng luôn mà. Can't withstand that one. The water burst, the water sprouts, just making it incredibly difficult to stand your ground and take the fight to them. Cove, unconventional, places this one down, and Kawazin's offered an opportunity to collect this one, but it's counterplay. Lockdown used, pushes them all the way back. Loud are forced to just really vacate the premises. And this is where you've got to control the breakable door. Boaster's the key player here. Buster làm được gì bây giờ? Buster làm được gì giờ? Leo cứu thôi. Má Buster với Leo cứu cái team này. Má Buster với Leo cứu cái team này. Nó thiệt luôn á. CEO và đánh tích về là phải tăng lương cho hai này. Leo bắn đụng mà trái phải luôn đó kìa. Your guess is as good as mine at home. Such insane parity. These teams are pushed to the brink. Les has picked up the operator here, expecting some kind of peak early on, and certainly Boaster has been jiggling this. Smoke's going to be a bit delayed though. Orb gained. And space. Cascade as well, going to be threatening. Chưa, mở cửa vô xem vòng khó chịu chưa. Xong im đi bộ vô nè, đó. Im đi bộ vô nè. Thấy chưa, thấy không? Im đi bộ vô mà. Mấy lòng này giờ đéo đến rồi. And this post plan now, the Louder getting set up into, it's a brutal one, still counter spam fast. Alphazer này giờ phải tỉnh lên, Alphazer này giờ phải giết người giùm cái. Alphazer này nãy giờ chót quá. Ulti giết người nhiều, có ulti mới khỏe. Xong. Holds his ground, stands his ground. Kill found, Leonardo off angle, unconventional. Khó điên. But all they got to do is hold the sight line, and it should just be gifted to them. Alphayer, so much to do. Time still running. Taps it, forced the fight, can't hit the shot. 7 bullets, and he knows he has to stick it. It's the only percentage play, but it's shut down nevertheless. It's a great post plan. It's really difficult. I don't think we've seen any team properly dismantle this. You know, from a theory crafting point of view, I think teams will eventually be looking to do big flanks through the attacker's spawn to try and deal with that setup and put pressure on those players. But at the moment, the map is so new. Teams are still figuring out how to respond and whether they have the time and the space to go for elaborate stuff like that. Final round of the half.
Loud on the precipice of making this an exceptionally good Lotus attack. They're so quick at applying pressure around the map. There's 125 still left on the clock, and they're pressuring C, they're pressuring B. It's got Fnatic a bit discombobulated. Players rotating this way, that way. Push, pulled. Player spotted though. It's up to Boaster again. Pull. That's good. Má, Boaster bắn hay quá. And pulls him right back into the crosshair. Boaster bắn hay quá. Out. What do they do without the spearhead? Call's made once more. Wall goes up, but a snake bite. Just to push them away, just to push them back in case that contact play is there. Cosmic Divide. It's a cacophony of ultimates being used. Hay ghê. Má, mày play quá. Chaos. Nightfall now. All the senses dulled and deafened. Very close from Chronicle. Does the spike get down? Tapping of it. Raw spam. Hay. Pushing them back. Hay. Ulti. He does not. Hit down, dropped. Rocket to the side. No one is capable of standing Đủ up. mới chỉ chờ có vậy thôi đó. And so it's down to less. Trời ơi, mãi mới thắng được. 5-7, Fnatic making it just that much more respectable. Mấy con chó này nó ác, anh em thấy không? Mấy con chó hành tích này nó ác. Phải chi đủ má nó thua mẹ đó mình đi ngủ rồi. Mai kết quả thế lồn nào đéo còn quan hệ với anh em mình nữa. Nhưng mà không, nó quyết định nó bắn thêm cho 2 round comeback vậy đó. Cái lòng mình bây giờ đậu má nó không coi thì không được. Mà coi thì quá mệt. Đủ khốn nạn. So much emphasis indeed, but before we get into that, let's send it down to the desk to break it all down. Well, thank you so much, Bren. Loud find themselves yet another 2-round advantage going into halftime here. Already mounting more rounds than we saw. An entire map on Lotus yesterday. Yesterday was domination. This one is a different story. This is what I was talking about. This Harbor stuff for Loud has been crucial for them throughout this entire tournament run. And they finally bring it out. For the first time we see their Lotus, it's quite good. Yeah, it really is. And similar to what we saw from them on that Pearl composition, they have been really good at playing into some of these retakes. But the way it started out for the squad actually was with Fnatic being really incredible in some of these retakes, right? They are able to get back into this A site. This was the case from their game versus Na'Vi as well. But later into this half, it became a story of Loud and how they were playing their posts. Yeah, the real amazing thing about both sides is they were really working their strengths. The C retakes were really good for Fnatic. They went 4 for 6. The A post plants, with Les the way he was playing, they went 3 for 4. So as soon as you started seeing that, both coaches were saying, let's lean into that. This guy right here, Achilleos, 300 ACS on Les. He topped the leaderboards on Split, and he's looking to do the same here. Yeah, he is. I mean, he put up a strong performance while he was feeling under the weather versus DRX. Now he is right back up into tip-top shape. We saw him on the walkout popping off, really just reveling in the crowd. A little bit of a slow start, much like the rest of Loud, but in this map, he is looking incredible. But we still need to see these incredible performances. This Harbor. Tụi Loud này đang bay quá. Lát này đang bắn đủ má dọc tay phải luôn. Tại giờ nó bắn phải luôn, mấy pha nó bắn là toàn là bắn kiểu am map luôn, am lab luôn á. Bình tĩnh vậy. Tap. Very good on these side executes. They are not out of this game yet. Do you believe in magic? Because Loud is pulling out all the tricks here in map number 4. Let's get the second half underway. Back over to our casters. This pistol round going to have that vital importance for a team like Loud. A reverse sweep, that magic that is necessary. You're going to need more than tricks. Maybe even just a blessing, some divine intervention. It looks like Loud are set up to try and contest Sand here. 3 of their players. Cascade and a Trailblazer. Stops you from being able to shoot that so easily. And they get a lot of information out of it. And start loading ult orbs early. No, they didn't go for it actually. I thought that was going to be the game plan there, but they're just clearing the area out and starting very quick rotates towards A. Already predicting where Boaster's going to be taking his team as a reaction. Second guessing themselves though. All picked up for good measure. Drag those rotations, so Loud. Try and put a stop to this. And Fnatic on their attack side were loading orbs into Durka. You'll see this all across the map. Durka is their focus for getting his ultimate online on the attack side.
Biết rồi, Longgggggg thì đứng đây chơi nè, bắn một cái mặt xong chạy về luôn. Thấy rồi, biết rồi. Ui, bị phát à. Bị phát dạ. Thơm. Phát ngon. Mà tụi kia đụng nó vô lô già luôn đụng, nó khỏe. Nothing to dissuade him, nothing to push him back, and this is a call to be made. Look at this from Fnatic. 3 players look like they want to fight too. Thôi xong rồi. Up close here. What have they got to play off of? Jump peek, wide a swing, and the guns rain, but oh my! Hay quá. The heads fall and Đức Kỳ đụng má thức tỉnh rồi. Twisting off the necks. Má Đức Kỳ thức tỉnh bắn cho 3 cái mặt. That's ridiculous shooting from Fnatic. And in a 4v1, Les just is not going to be afforded any opportunity. Poster weaving in and out, no easy fights. What a play. And that is massive. The call to be made, but also Độ mới hay đâu, kế tiếp là phải bắn cực kỳ quan trọng luôn. Nó là cái đà luôn, hai bên đó là cái đà luôn. Trời má bắn 3 cái mặt nó ngọt chưa? Má flick cái pha đẳng cấp phải luôn. Đủ má flick cái pha vãi cái lồn. Đéo hụt một ly nào luôn á, đéo lệch một ly luôn á. Con nó xù. Ngon. Mày đẩy. Fnatic are going to be swarming into the A site here by the look of things. Les, only with a frenzy to hold them off. But for Loud, this round is not the one that they're playing for by any means. A couple of guns out of hands would be useful, I suppose, but Loud are going to be firmly thinking about the future of this map. Cây hết rồi, cây cứng ngắc luôn rồi. Hai. Oh my. Reaction. Alfie majestic with it. Alfie wants to be a bit more of a presence as well. It's a flank play by him with the Marshall, but he's going to have to aim for the cranium. If he manages to pull this one off, be the most absurd play I've ever seen. Khó. Won't be allowed. 7-7 for Fnatic. Ngon, mấy đều. A back and forth game. The dance has been played by Loud. 3 ban đầu. Win được lo này luôn. Putting serious pressure on the Loud squad that's playing in front of their hometown here. Sao Paulo, where these teams have been based for a long time in Brazilian Valorant. Lifting the back-to-back trophy here would be everything, but they need to convert on Lotus. And remember, Loud have only ever lost to 2 squads in the history of this team. They've only ever lost 4 series ever. They barely know what it's like to lose. It's the first time playing against Fnatic, and the heat is on. Turned all the way up. Pistol out. Deals with that one. Khéo quá. Đó, sát này bắn khéo này không? Thao tác chuẩn thấy không? Lúc chúng nhỏ ra bắn đại con mắt là bắn con mắt. Bắn xong rút dao ra nhảy nhá thấy xong lùi về bật smoke thả Molly an toàn liền không? Lấy được thông tin. Thao tác quá lẹ. B looks really difficult, but I told you they were going to load ult orbs into Durka, and here's where it pays off. Showstopper in hand, some kind of strategy is going to be crafted here, most likely around Durka's entry. B looks very difficult though. Even if Durka himself gets through, I don't know how everybody else would, and it looks like they're heading back to Aspas. Holding the off ankle. No heads to be found, backs away. A bit bloodied, a bit bruised. That space is all going to be gained. This is really getting quite pressured in terms of time. Ảo rồi, nó còn để bị con chim hiện ra đây là lỗ rồi. Nó biết về xe liền. Smoke and mirrors all over the map. Ôi rồi. Bắt bài bậy rồi. Ngon. Vô. Thắng mất chuẩn rồi, vô. Quá đẹp. Lò này nó bắn ghê quá em ơi. Cái lò má này nó bắn ghê quá. Sadak finding value from the grave as well. Mà
Great shutdown, but really, Fnatic being their own worst enemies by playing the clock out for so long. They had Durka's ult online way earlier in the round. But yeah, it's the Nano Swarm alongside with the that the snake bite applies, just shreds those players and sets less up. Phải đó là Xác hy sinh mà Tim. Thằng Xác hy sinh mà. Thằng Xác nó hy sinh nó chịu quả ulti đó, nó quăng trái Molly ra mà. All of those ult orbs that they harvested in the previous rounds, that's designed for that exact round to work. For that play, for Durka to entry, for space to be made, and a path carved for the rest of the team to enter. And now Fnatic, they're going to be put. Thôi, tạm biệt rồi. Loud have taken the lead and Fnatic are forced to Tạm biệt rồi. There aren't really big ults to make a game plan around. And so far, Molly nhân 2 đam, trái smoke, trái Molly của con Viper nhân 2 đam em ơi. Vô đạp cái đó xong cái ăn cái Molly của con kia sống gì nổi. Very difficult to get through on B unless you've already taken rubble control and broken the door. Almost impenetrable. Team này bắn chậm quá. Team mình đã tích bắn cái map này chậm quá. Đúng ra là biết bên nó có Viper đồ setup vậy là phải bắn nhanh lên đó chứ, phải nhảy vô nhanh chứ. Bắn rườm rà quá, phát nhiều quá, hiểu không? Còn tới giờ sao không có thời gian, đâu có đổi sai được nữa đâu em, nó xài hết đồ rồi. Thay vì còn nhiều tham mình còn đợi hết đồ mình mới vô, giờ hết tham buộc phải vô rồi. Nhanh nhanh tí, đẩy nhanh tốc độ trận đấu lên tí là đẹp. But Loud currently winning the Pret battle, I would say. Shoes on the other foot, Fnatic. Again, footsteps all around sand, making sure that they just pump a bit of noise into it, and it causes Loud to use a bit of that util in response. Still, it's a deep A main push, and Loud with these two players. You can see Aspas and Kawazin. Lâu quá. Mà tiếp bóng này thấy hơi rén em thấy không? Em nhìn thằng lồng xác độ má nó mà vô được cái size C nó bò được, nó bò vô luôn, nó đéo sợ gì hết trơn. Cái này bắn kỹ quá. Trời, vô đây là chết với nó rồi. Hay, về luôn. Phải về á, phải về á, phải về á. Đúng rồi, bắn đúng rồi. Không ai dám vô rồi. Không ai dám vô rồi. 25 seconds. It's so uncertain, but it's given a hop over and no way! Shut down! Spray down! It's all sad hack. Angle watch score. Pure reflexes, pure precision. And the ace is denied, but I think he's okay with it. What a potential turning point in this series Split was. I feel like the first couple of maps, Sadak was completely mentally overwhelmed with trying to deal with what Fnatic were throwing at him. But after Split, the preparation is all there. Sadak doesn't have to worry as much about countering his opponent's game plan. Để là team Fnatic này sẽ là team đầu tiên làm cái trò độ má bị người ta sweep lại 2-0, 3-2 đó. Thắng 2-0 bị người ta nát lại 3-2 nè. Chết tôi rồi. Rất là mất thời gian luôn á, địch con mẹ. Chót tự nhiên chót ngang nè. Thiệt luôn á. Má khổ Leo bắn luôn. Bắn vậy rồi mà đồng đội đéo cho vô địch. So there's going to be a play off the nightfall in this round. A delicate dance yet to have. Pressure now being applied straight into tree. Nhanh vô, đúng rồi, nhanh vô. Đó, nhanh nè, đánh nhanh nè. Anh Trần Nguyễn Lâm nha, đó, nhanh vô. Chronicle and Alpha playing very reserved post plan positions. That's what
Thôi, bắn kỹ vô. Nước kia bắn kỹ vô. Ok, lời. Có lời, có lời. Chạy thôi, phải chạy á. Chạy á. Bom ra ngoài được mà. Hai. Cái gì vậy? Em kia làm cái lộn vậy? Hay. Lên liều bắn hay quá. Booster đục hết đạn em. Trời ơi, Radical ơi. Nghe mà, Radical chạy ra bắn mà em. Radical chạy ra bắn mà. Was not worried. Playing in his first grand finals against the defending champions of Valorant. And I've not seen Booster là đục trái bom em ơi, Booster đục trái bom mà. 7,000 fans against you. Feels like he's been born molded for this kind of battleground. Má, lấy nãy giờ ulti hoài luôn á, em Phaser này nãy giờ ulti má chán quá, lấy thêm cái ulti đi. I do like that Fnatic have adapted to try and take rubble early. It pulls people away from B and C and allows maybe a pivot back there later on in the round. Now, I mean, we can see that Aspas is set up on a really dangerous line with the operator. So Fnatic's best bet might just be to try and shove this into 3 defenders on A. Layers of utility. That dog is spotting the most. And that's all the info gained. Wow. How do you get around this one? They pop the Viper's pit and rotate players to B, anticipating the pivot. Sợ lồn, vô trong đó đặt bom luôn. Đặt ulti luôn. Đúng rồi. Mày phải chạy ra. Mày buộc phải chạy ra mà. Really forced to respect this one. Has to back away. Rejoins the rest of his team, but the pit will fall off the back of that one. Nana swarms, buying time. Seeker broken up close. That's Durka who wanted to take the fight to them. Ngon. One round is ahead. Cosmic divide. It splits them up. Thôi. To the back of the site, into the pit. In the midst of all of this one is a pop flash play, and fully blinded up. Durka can't manage it. Loud with 2. Making their way across now. The scale is in action. The run and gun between the wall, back and forth. In the 2v3, Aspas wins his fight. And Chronicle, is it planted for you? It is, but it matters not. Chán thế. Không em ơi, có mình Ducky mù thôi. Ông Ducky này đủ má, làm cái lồn gì ở dưới cái cây cái sợi dây á, địt của mẹ nó nhìn đần độn quá lồn á. Quá ulti vậy mà sao mà đủ dây được? Của mẹ nhìn sao ấy. Làm lồn vậy. Quá kẻ tường vậy đi đu dây đu con cậy trên đó. Khùng quá lồn. Chán thiệt. Deep angle. Horn reveals Aspas. The disrespect shown, though. He still wants the angle. In fact, he wants a bit more. Look at him pushing deep up through C as Fnatic look to threaten the rest of A. But this gives good knowledge. Đó đây là phải thả cái tường đó là phải thả chim qua đẩy mới được chứ em. Sao? What is going to happen here if the rotating door between B and C opens? Aspas retreats just a little bit, but I think the game plan for Fnatic is more so about getting ults online, to be honest, more so than anything else. Door broken. Trời ơi, vô tới đây rồi. Có súng. Bắn được nha. Pushing, lurking, waiting their way in now. Plants. Nothing to push this back, so it's going to get that extra money in the bank. If Fnatic want to secure this round,
Khó quá, đéo có súng em ơi. Má, giờ ba pha này phải bắn hay lắm luôn á. Thôi hết hay rồi. No funny business. Two walls in Chronicle's face. It's not planted for him. And the defuse just being stuck. Full peace of mind for Loud, and that 11th round is theirs. Trời ơi, đồ má mệt chưa. Loud are 2 rounds away from taking us to a 5th map. We said earlier that history was guaranteed to be made today. It was absolutely guaranteed. Chronicle either lifts a trophy as the second, the first time ever that a player has lifted 2 trophies, or Loud get the back-to-back. However, I did not see it potentially happening in also a reverse sweep. Hopefully there's enough pages to record that kind of... Ru 3-2 bè đi ngủ đây. Fnatic is still going to have something to say about it. Their attack sides have been slow and ponderous so far. Boaster needs to increase the pace. It's all well and good having a meticulous game plan, picking every ult orb up, stressing the defenders out. But there needs to be time on the clock to actually get the spike down, get into comfortable territory. Flash round aside. Positions known, and a cascade will push back Fnatic further. 4 players ready to collect on C. Lộ mẹ, 2 ông bên C rồi. In the way with it there, spots it out. But a spike grouping up. Bodies there. Fnatic trying to keep their options open, of course. They've got players lurking through into B main, but now the util used. Flash, boombot. 30 seconds, Bren, again. It's just running too low. And they've not put pressure anywhere else other than C. It's looking like Loud for the slam dunk to get that 12th round, to get map point. But now the pressure's applied, and now the call gets made. Move forwards. With the rest of the team spamming those common angles, but guess what? Ultimate's waiting, and Kawasini no stranger to it. Running all the way around, running rings around them. Everyone drops. Trời ơi, ông Đất Kỳ bắn rồi xong rồi. Here just to survive with bated breath, but he is being collapsed upon. Cái trời đất ơi. Unbelievable. Rồi kìa. Loud. Pushed to their limits. Bloodied and bruised throughout this entire lock-in tournament. Chắc chắn rồi em, bắn gì là thua luôn game 5 là cái chắc. Bắn gì là thua rồi, bắn game 5 đéo nổi đâu. Hello Duy Tân nha. Chán chưa. Đây là thằng Áp 3 nó còn chưa bắn đó. Đây là ôi. Đây là thằng Áp 3 nó còn chưa bắn đó. Chắc vậy của em ơi. Vậy DDS thua nhà cho em ơi. Thấy không? Bây giờ đôi khi á, em nghĩ á, 1-2 round đó lỗi không có là gì đâu, nhưng mà đụng má hậu quả tới rồi. Thấy chưa? Hậu quả tới rồi đó. Con cặc ra đi ngủ đây, mệt quá rồi. Ngủ anh em ơi. Ngủ. Bây giờ thằng nào thắng cũng không có giá. Bây giờ thằng nào thắng cũng không có ý nghĩa nữa rồi, ngủ thôi. Bye bye anh em. Anh ngủ tí tầm trời đủ má, tính nói tầm 7 giờ mà giờ tôi quên mất giờ 5:30. Trời đất ơi. Trời đất ơi. Má nó. Thôi anh ngủ xíu anh em ơi. Chắc tầm 9 giờ anh dậy. Ngủ xíu dậy, khi nào dậy chơi tiếp, phê quá rồi. Bye bye mọi người, bye bye. Thôi coi không nổi đâu em ơi, coi xong mệt lắm. Bye mọi người nha. Cái mạng tôi nói anh em ơi, mấy ngu người cãi đó. Thằng nào thắng cũng vậy đó, thằng nào thắng cũng là